Sau khi chia tay á, thì bạn đó bị tai nạn và cũng mất. Thì sau khi bạn đó mất thì em mới phát hiện là mình cắt mí. Em mới về em nói với mẹ em á là em đi Đà Lạt, em đi làm xa để em không về, và một mình em tự sinh và nuôi bé một mình. Cái ngày đi đẻ em cũng phải đi một mình luôn. Và đó là vô đợt dịch thì sự rất là khó khăn, phải chống chọi và phải trải qua, không chỉ có một mình em. Bây giờ thì hai mẹ con đã ổn định chưa? Dạ hiện tại thì bà ngoại sau khi em sinh 1 tháng á, thì mẹ em gọi cho em thì em vẫn giấu cho đến khi bé gần 1 tháng thì em đang nói chuyện video với mẹ thì bé khóc. Em nói thôi bây giờ con nói cho má nghe, má đừng có chửi con. Thì em phải quay bé cho mẹ coi, thì mẹ coi mẹ cũng sốc, mẹ cũng khóc rất là nhiều luôn. Dồn thấy cháu thì cũng lanh lợi, cũng dễ thương. Đáng thương. Nói cho nãy giờ cô với này cô rướm nước mắt á. Cô đáng thương. Nói nghe thương quá. Cô xúc động. Dạ. Nghe cả ai cũng xúc động hết á. Không ai mà muốn. Nếu như cháu tôi mà với bên này hai cháu có duyên với nhau, tôi đây sẵn lòng đem cháu về nuôi luôn. Em tên là Diệu Hiệp ạ. Em sinh năm 94 ạ. Hiện tại thì em đang làm việc và sinh sống tại thành phố Biên Hòa. Công việc của em là chuyên viên bảo hiểm tại công ty bảo hiểm quân đội miền Đông Đồng Nai. Và bên cạnh đó thì em có làm thêm ngành MC sự kiện và tiệc cưới ạ. Hèn gì nói chuyện quá trời trôi chảy rồi. Rồi em mời em trai. Lời nói đầu tiên thì em xin chào anh Quyền Linh. Chào em. Chị Ngọc Lan. Em tên là Nguyễn Văn Sinh. Em sinh năm 1990. Công việc hiện tại của em là phụ tá nha khoa. Em đang sinh sống và làm việc tại Vĩnh Long. Mời nhà gái cho tôi biết một chút ưu điểm khuyết điểm đi. Ưu điểm của em là rất là dễ chịu, thoải mái. Nhưng mà ví dụ mà làm gì em không thích là em không chịu. Tính tình của em thì cực kỳ thoải mái luôn, rất là hướng ngoại, rất là hiện đại, rất là dễ chịu. Còn nhược điểm của em thì có thể là em hơi cầu toàn chút xíu. Cô gái chúng ta rất đơn giản rõ ràng, thoải mái. Mời em trai. Ưu điểm của em thì em cảm nhận em thì là một người rất trung tình, không lăng nhăng, không hút thuốc, không uống cà phê, không chơi bời. Còn khuyết điểm của em là ăn nói không có được khéo léo, lời nói không được ngọt ngào, với em không biết cách lấy lòng người khác. Trời ơi, nhiều cái không quá vậy. Ít đi chơi lắm hả, Sinh hả? Dạ dạ. Bên kia có cô MC, cô sẽ dẫn dắt cho em nói chuyện nhiều hơn nha. Dạ dạ. Đường tình duyên của nhà gái sao nè? Em trải qua 2 mối tình. Mối tình thứ nhất là có với một anh công an ạ. Mối tình thứ hai thì em có quen một bạn. Sau khi chia tay á, thì bạn đó bị tai nạn và cũng mất. Thì sau khi bạn đó mất thì em mới phát hiện là mình có cắt mí. Khi mà phát hiện ra mình có em bé thì thực ra em cũng hơi sốc, và em suy nghĩ là bây giờ không biết phải làm như thế nào, giữ hay là bỏ. Thì thực ra em cũng không thể về hỏi mẹ được, tại vì mẹ em là một người hướng nội và sống rất là cổ hủ. Mẹ chỉ suy nghĩ về nhiều hình ảnh của ba mẹ hay là như thế nào đó thôi. Thì em không thể hỏi mẹ được, thì em có hỏi mấy chị gái của em. Thì có một số chị thì bảo giữ, có một số chị thì bảo là thôi, nếu mà một mình em khó khăn quá thì thôi không cần giữ. Sau khi suy nghĩ hoài thì em mới suy nghĩ là thôi, bây giờ cũng đã lớn tuổi rồi, và em có một cái suy nghĩ, ví dụ mà 30 tuổi á, em chưa kết hôn, em sẽ sinh một đứa con lai để em làm mẹ đơn thân. Thì bây giờ nó đã đến với em, cái duyên nó đã đến trước rồi thì em sẽ giữ lại. Thì em mới về em nói với mẹ em á là em đi Đà Lạt, em đi làm xa để em không về, và một mình em tự sinh và nuôi bé một mình. Cái ngày đi đẻ em cũng phải đi một mình luôn. Và đó là vô đợt dịch thì sự rất là khó khăn, phải chống chọi và phải trải qua, không chỉ có một mình em. Bây giờ thì hai mẹ con đã ổn định chưa? Dạ hiện tại thì bà ngoại sau khi em sinh 1 tháng á, thì mẹ em gọi cho em thì em vẫn giấu cho đến khi bé gần 1 tháng thì em đang nói chuyện video với mẹ thì bé khóc. Em nói thôi bây giờ con nói cho má nghe, má đừng có chửi con. Thì em phải quay bé cho mẹ coi. Thì mẹ coi mẹ cũng sốc, mẹ cũng khóc rất là nhiều luôn. Mẹ nói là trời ơi sao mẹ không về để mẹ nuôi. Thế nó không, con không có về được, tại vì con sợ mẹ xấu mặt với lại bà con họ hàng lắm. Nhưng mà mình là mẹ, mình biết là mình thương con của mình.
mình cũng thương mẹ của mình nữa. Bây giờ em đứng giữa cái sự gọi là sĩ diện của cha mẹ, đứng giữa tình thương của con gái thì em không biết phải làm sao. Nên em chỉ biết chọn như vậy thôi. Thì sau khi mẹ biết thì mẹ nói là thôi về đi mẹ chăm. Cái câu chuyện tới đây thì anh nghĩ rằng bên nhà trai cũng hiểu rồi ha, chia sẻ với anh tất cả vấn đề đó. Thôi thì mình bỏ qua đi, bây giờ ta nói chuyện sắp tới đi. Nói về tương lai đi ha. Em nói trai về tương lai. được tình duyên mình sao nè? Dạ, em thì cũng đã ly hôn gần 2 năm rồi. 2 năm. Dạ, em lấy vợ được 4 năm. 4 năm rồi sao chia tay em? Sống với nhau không hợp, giống như cự cãi thường xuyên á. Em cảm thấy không thể sống chung được nữa. Rồi có con chưa? Dạ chưa có con. Ly hôn lâu chưa? Dạ ly hôn gần 2 năm. Rồi đó là câu chuyện của hai người. Bây giờ thì bỏ đi tất cả mọi thứ. Tương lai đi ha. Okay. Tất cả những cái gì đã qua thì chúng ta cũng đã nói cho nhau nghe rồi. Em mong muốn có một người bạn đồng hành với em như thế nào? Chỉ cần đạt được 4 tiêu chuẩn thôi: tinh tế, tử tế, kinh tế và thực tế là được ạ. Tử tế hả? Dạ tư tế. Tử tế được không em? Dạ nếu mà em cái đó thì em sẽ cố gắng làm. Em có cái điều gì mà ở một người đàn ông mà em không thích không? Em không thích người đàn ông suy nghĩ gia trưởng, và cũng không thích người đàn ông nói quá nhiều, nói trọng tâm thôi. Có thể vui vẻ, ok kể chuyện thì được, nhưng đừng nói quá nhiều, nói luyên thuyên, nói. Anh nói từ sáng đến giờ rồi đó. Nói mà không biết là nói gì luôn thì em không. Nói mà không biết mình nói gì luôn. Anh nói từ sáng đến giờ luôn á. Người đàn ông này. Không. Người đàn ông này đang nói về những câu chuyện đã xeo duyên thì chắc chắn có lợi ạ. Chứ tưởng đâu nói từ sáng đến giờ không tốt không. Cái đó là nghề nghiệp và công việc ạ. Còn một số người, ví dụ như hai người nói chuyện với nhau mà nói tha bất việc mà chỉ nói mà không nghe thì em sẽ không thích. Bên đây hỏi mới nói luôn á. Em có tiêu chuẩn nào về ngoại hình không? Cao ráo và dễ nhìn là được ạ. Bên đây dễ nhìn, cao ráo. Ngọc Lan qua, Ngọc Lan ngó kỹ lại. Dạ chào nhà trai. Dạ, chào chị. Ngoại hình là ngon lành ha. Rồi mong muốn của nhà trai khi mà có một người bạn gái là như thế nào? Đầu tiên là phải có đạo đức chị. Biết điều, đừng có đua đòi quá. Với lăng nhăng với không chung thủy là em không thích. Thật ra cô gái bên kia là anh thấy rất là ổn đó, em không có lo. Bây giờ em đi với ai nè? Dạ, đến với chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò thì em đi với mẹ em, với dì hai em. Có mẹ dì hai nữa. Em gái của em với chị họ. Trời, có cả nhà luôn á hả? Xin chào chú Quyền Linh. Dạ, xin chào cô Ngọc Lan. Dạ. Xin chào cháu kế bên. Dồn thấy cháu thì cũng lanh lợi, cũng dễ thương. Đáng thương. Nói nãy giờ cô dưới này cô rướm nước mắt á. Cô đáng thương. Nói nghe thương quá hai cháu tự tìm hiểu nhau. Nhưng mà rất là mạnh mẽ đó cô hả? Một mình mà sanh con nuôi con như vậy mà không bỏ đứa con của mình là rất là mạnh mẽ. Cô ở dưới này nè cô xúc động đó. Dạ. Nghe cả ai cũng xúc động hết á. Không ai mà muốn. Dì thấy bên đó được không? Cô này nói chuyện thẳng thắn mà có gốc thật tình, nhưng hoàn cảnh đáng thương. Nếu như cháu tôi mà với bên này hai cháu có duyên với nhau, tôi đây sẵn lòng đem cháu về nuôi luôn. Quá trời. Cảm xúc em như thế nào khi nghe được những lời này? Dạ thực sự là em rất cảm ơn tình cảm mà nhà trai dành cho em ạ. Dì là dì mong là nuôi cháu dữ lắm rồi. Đúng rồi, dì là rất là trân trọng luôn đó. Tới giờ không có đứa cháu nữa, nghe em bé vậy đó, cháu nó hoàn cảnh vậy đó là đáng thương mà rất là trân trọng. Chỉ cần lời nói của dì thôi làm ấm áp bên nhà gái rồi đó. Nhà gái đi với ai nè? Dạ em đi với lại hai chị gái của em ạ. Dạ em chào chị Ngọc Lan, chào MC Quyền Linh và chào tất cả các khán giả tham gia chương trình ạ. Em tên là Diệu Lành, là chị ruột của Diệu Hiệp. Bạn trai này là bằng tuổi với em luôn á. Hay nhìn bạn cũng hiền, nhưng mà mặt hình như có vẻ hơi khó tính một chút á. Khó tính không vậy? Ông nói cho người ta nghe. Dạ cũng tùy chuyện thôi anh. Còn em thì vui vẻ hòa đồng. Còn những chuyện mà mình đáng khó thì mình nên khó. Sao mà em khóc vậy? Dạ em nghe câu chuyện của bạn gái em thấy xúc động quá cho nên em kiềm chế không được. Thì bạn cũng là người tình cảm. Tình cảm. Thì bé em của em thì nó rất là mạnh mẽ, độc lập. Cho nên là người đàn ông phải mạnh mẽ và độc lập hơn nó thì mới có thể là bền được. Rồi, cảm ơn em. Thôi, bây giờ mình mở rào cho hai bên gặp mặt đi. Mở rào.
Bây giờ mình vui lên nè, không có khóc nữa nha. Nhà gái cũng khóc, nhà trai cũng khóc. Rồi mình gặp mặt sau đây. Rồi, nào, tặng bó hoa cười tươi lên. Chàng trai ở Vĩnh Long có bó quà tặng, với anh có món quà gửi tặng em. Chúc Dạ. em cho dù cuộc sống này có xảy ra vấn đề gì thì anh mong em là lúc nào cũng vui vẻ như những bông hoa mà anh gửi tặng. Em cảm ơn. Được, cảm ơn. thấy cưng quá. Dạ, thực ra thì hôm nay em đến đây là không có chuẩn bị quà cho anh. Có một lý do là ví dụ giống như là mình có duyên thì em nghĩ em sẽ là một món quà tuyệt vời nhất mà Thượng Đế dành cho anh luôn ạ. Trời ơi. Rồi ngồi xuống đó đi em trai. Tại vì anh nghe cái hoàn cảnh em kể cho nên anh xúc động, cho nên anh kiềm chế không được. Dạ. Còn em nếu mà tìm được một người phù hợp á, thì em có sẵn sàng để tiến tới hôn nhân chưa, hay là em phải chờ đến một khoảng thời gian nào đó? Thực ra thì em có một mong ước là hoàn thành cái mong ước của em trước, sau đó thì em mới kết hôn. Thì hiện tại thì cũng đã được khoảng 80% rồi, nghĩa là em đang để dành dụm một số tiền phụ cho bố mẹ xây nhà. Thì khoảng sang năm thì có thể xây dựng được. Thì sau khi em hoàn thành được cái đó, mua tặng cho bố một chiếc ô tô thì là xong nhiệm vụ của em thì em có thể kết hôn được ạ. Anh cũng mong là em với anh cho nhau cơ hội để mình tìm hiểu nhau nhiều hơn. Anh thấy là con gái bây giờ là người ta không thích làm dâu. Ví dụ như những công chuyện nhà, mà những công chuyện mà làm dâu đó là anh có thể phụ giúp em được hết. Đó, như vậy thì em có ngại cái chuyện làm dâu không? Tại vì ở nhà anh bây giờ anh sống chung với cha mẹ là có thể về là em làm dâu rồi đó. Hiện tại là anh có một mình anh là con trai đúng không ạ? Anh hai anh, rồi tới nhỏ em gái, nhưng mà Dạ. có gia đình ở riêng hết này. Thực ra cái câu chuyện làm dâu á nó cũng rất là đơn giản ạ. Mẹ chồng và nàng dâu chỉ cần thực sự là trân quý yêu thương nhau thì sống chung nhau thì mình cũng xem giống như là mẹ ruột của mình thôi. Cái điều quan trọng là công việc thôi ạ. Công việc của mình ở đâu và ở đâu mình phát triển được thì mình sẽ ở đó. Ví dụ mình kết hôn thì đi về nhà chồng thì mình sẽ về nhà chồng ở, nhưng nếu mà có một điều kiện thuận lợi hơn để phát triển ở một vùng nào khác thì vẫn có thể di chuyển được. Và em cũng không có ngại về cái vấn đề làm dâu. Mà em cũng không ngại về quê Vĩnh Long của anh làm việc luôn đúng không? Dạ, thực ra thì người miền Tây, tại vì mẹ của em là 8 tuổi là về Đồng Tháp, cho nên là mẹ em cũng có mấy gì cũng là người miền Tây luôn. Thì người miền Tây thì rất là thật thà, rất là dễ thương. Cái vấn đề mà về Vĩnh Long thì em không ngại, nhưng mà do em là một người hướng ngoại á, và nên là em vẫn thích mình được ở thành phố để phát triển tiếp cái công việc hiện tại của mình á. Thí dụ giờ em sẽ, nếu mà có vợ thì sẽ hỗ trợ vợ làm gì để có phát triển kinh tế gia đình nè? Vợ em có công việc của riêng mình thì về bên Vĩnh Long thì có thể là mình vẫn là tiếp tục làm công việc đó, hoặc là nếu không làm công việc đó thì có thể là làm chung với anh. Chuyên ngành của em là quản trị kinh doanh, dạ, không thuộc về ngành y, cho nên em nghĩ là mình không thể làm chung. Rồi kinh doanh, thí dụ em có thể mở spa hay là làm gì đó về làm đẹp về Dạ, được không? rồi. Dạ được ạ. Còn thật ra Vĩnh Long, thành phố Hồ Chí Minh nó không có gì xa chứ nhá. Anh với vợ anh còn ở ngoài Bình Định gần cả 1000 km, người ta còn yêu nhau được, hồi xưa cũng cãi nhau. Bình Định tới là luôn. quê của ba em. Vậy đó hả? Dạ. Tương tới chút xíu nữa nè. Ở đây, tới gần xíu nữa mình nói chuyện tình cảm chút xíu nè. Giờ chuyện làm ăn bỏ qua một bên đi. Anh xin phép nắm tay. Dạ. Nói đi. Đối với anh thì công việc gia đình thì anh có thể phụ giúp vợ. Anh sẽ cố gắng đem lại những điều tốt đẹp nhất, đem lại hạnh phúc cho vợ con của mình. Anh phải cố gắng làm điều đó. Dạ. Còn em thì nếu mà em làm vợ thì em có nói gì với anh không? Dạ, thực ra thì về gia đình thì em biết nấu ăn, em chăm sóc gia đình được. Anh thì chắc chắn là sẽ bấm nút rồi đó, cho dù em có bấm nút hay không. Nhưng mà anh mong là em sẽ bấm nút để mình có cơ hội tìm hiểu nhau ở ngoài nhiều hơn. Hay lắm, đúng. Đó mà bản lĩnh đàn ông. Chúng ta phải bấm bằng cả trái tim của mình nha. Không bấm vì bất cứ điều gì cả. Nhà trai chúng tôi rất là được đấy.
Quan trọng do bạn gái quyết định hay không thôi. Còn bạn trai đã nói rồi, bấm hay không bấm tôi cũng bấm. Rồi, các bạn sẽ quyết định sau 3 tiếng đếm của Ngọc Lan. 1 2 3. Hết thời gian. Chúc mừng. Chúc mừng cho sự gặp mặt ngày hôm nay. Chính thức chúng ta đã hẹn hò với nhau. Nắm tay nhau đi nào. Anh xin phép. Đó. Bây giờ một nụ hôn đầu tiên. Em xin phép hai chị với em cho anh được hôn em một. Chúc hai em hạnh phúc. Chúng tôi sẽ Thuốc rồi, đồng ý không? Anh có khuyết điểm gì không? Không nói những từ chuyên môn nha. Nói chung là đã là con người thì khuyết điểm ưu điểm thì phải luôn song hành với nhau. Thì khuyết điểm thì nói chung là cũng rất là bận việc cho nên là em năm nay là 29 tuổi. Hiện em đang là nhân viên kinh doanh bất động sản. Quê em ở Tây Ninh. mời bạn nam. Chào anh Quyền Linh, xin chào chị Cát Tường và chào bạn nữ ở bên kia. Mình tên là Bảo Khánh, sinh năm 1978, hiện tại đang là kiểm soát viên không lưu của công ty quản lý bay miền Nam. Cái công việc cụ thể của anh Khánh như thế nào? Anh có thể giải thích cho mọi người biết. Nhân viên không lưu là chúng ta làm gì? Nhân viên không lưu là chúng ta sử dụng các trang thiết bị dựa trên các cái điều luật của hàng không dân dụng Việt Nam hoặc là các quy định của tổ chức hàng không dân dụng thế giới như ICAO. Chúng ta cung cấp cái dịch vụ không lưu cho tàu bay. Ví dụ như một tàu bay muốn đến một vùng trời có kiểm soát, muốn cất hạ cánh hoặc muốn bay ngang qua thì phải có huấn lệnh của kiểm soát viên không lưu. Phi công và kiểm soát viên không lưu là hai đối tác rất là quan trọng trong ngành hàng không để góp phần tăng cao cái mức độ an toàn trong ngành hàng không. Và bây giờ mời anh đáp xuống sân bay của bạn muốn hẹn hò. Quê anh Khánh là ở đâu? Quê mình là ở Hà Nội. Vào đây lâu chưa? Cũng mới vào đây được khoảng hơn 14 năm. Mới quá ha. Người ở trên không nói khác hơn người dưới. Bạn có bao nhiêu mối tình rồi anh? Thực sự mà nói thì mới trải qua 2 mối tình. Mới trải qua 2 mối tình rồi ha. Cũng ít quá ha. Mình có bao nhiêu mối tình rồi? Em thì đã trải qua 2 mối tình mà cũng chia tay lâu rồi. Vậy thì bao nhiêu năm qua tại sao mình chưa tìm được một người bạn trai mới? Những cái bạn trai mà tìm đến em á có cái tình trạng hôn nhân nó không rõ ràng, ly thân hoặc là ly dị thì tình trạng hôn nhân nó không có rõ ràng. Ủa ly thân với ly dị rồi thì rõ ràng là vậy chứ sao à? Dạ, tức là họ nhập nhằng với hai cái đó. Bạn có thể yên tâm vì hôm nay bạn đến với bạn muốn hẹn hò là đảm bảo có giấy chứng nhận độc thân. Dạ. Rất là rõ ràng. Mình có điểm mạnh và điểm yếu nào không? Em thích nấu ăn và các món nhậu khá là ngon. Nếu bạn có thể nấu được các món nhậu ngon thì mình đảm bảo sẽ là một fan trung thành của các nhà sản xuất bia trên thế giới. Anh cái công việc của anh thì nó có giờ giấc gì không anh? Mình thì làm theo ca kíp, ca sáng, ca chiều, ca đêm. Thì tùy theo cái ngày làm việc của mình thì mình sẽ phải đi vào ca làm như thế nào. Chứ không ổn định gì hết ha? Nó không ổn định như là giờ hành chính. Ngoài ra còn phải thường xuyên đi công tác chi viện cho các sân bay địa phương hoặc đôi khi có thể là họp hành, chỉ cần có điện thoại yêu cầu của lãnh đạo là có thể phải sẵn sàng để lên đường làm nhiệm vụ ngay. Thì vậy cũng hơi căng về mặt bạn nữ có ngại nhiều chồng tương lai của mình sau này cũng vậy mà đi hoài không? Nếu mà về tính chất công việc mà phải đi như vậy thì em cũng di một tí xíu, nhưng mà khi đã về đến nhà rồi thì phải biết sẻ chia việc nhà với vợ, phải gác bỏ hết tất cả những công việc, những cái lo âu về cuộc sống bên ngoài, tập trung về cái mái ấm của mình thôi. Nãy ra em đã nói ưu điểm của em rồi, vậy còn khuyết điểm của mình là gì? Em hơi nóng tính. Trước thì mỗi lần nóng tính thì em hay ném đồ. Hả? Đã ném cái gì rồi? Dạ em ném điện thoại ạ. Mấy cái rồi? 3 cái. 3 cái điện thoại rồi? Dạ đúng rồi. Phí quá phí. Mày mốt có nóng rồi ném nhớ báo tôi trước nha. Gọi điện thoại tới chị Tường tới lụm điện thoại là tôi chạy tới liền. Nếu khi một người phụ nữ quá nóng mà làm như vậy thì anh sẽ làm gì? Nếu mà người vợ đã nóng nảy hoặc người chồng đã nóng nảy thì phía đối tác là nên có cái phương pháp là tránh đối đầu, và chúng ta chỉ coi như là đàm phán để có thể giải quyết được vấn đề thì hay hơn. Do nghề nghiệp của em nên em thường xuyên phải đối mặt với khẩn nguy sân bay nên em có rất nhiều phương pháp để có thể như là xử lý được các tình huống khẩn nguy. Được, cái này được. Bây giờ thí dụ như mình tìm được đối phương rồi. Không xí đi. Chào chị. Hôm nay mình lên đây là mình tìm bạn gái, lấy vợ chứ không phải lên đây để điều khiển không lưu. Anh dùng từ chuyên môn không à? Không dùng từ chuyên môn đó để liên kết với cái sự liên đâu mà liên, bên đây người ta nhăn mặt rồi nè. Giờ nói ngắn gọn vô cái gì nó tình yêu hôn nhân gia đình để mình kiếm vợ thôi. 78 là coi như 38 tuổi rồi, cũng sắp hút rồi, đồng ý không?
Vâng, Anh có khuyết điểm gì không? Không nói những từ chuyên môn nha. Nói chung là đã là con người thì khuyết điểm và ưu điểm thì phải luôn song hành với nhau. Thì khuyết điểm thì nói chung là cũng rất là bận việc, cho nên là thường thì ít khi thường xuyên có mặt ở nhà. Mặc dù là có thể làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh nhưng 3 ngày mà không về nhà là chuyện bình thường. Mà ở sân bay thì nhiều cô tiếp viên lắm mà chưa điều khiển được cô nào. Nếu mà nói về điều khiển thì giống như chúng ta, giống như một cuộc sống, giống như một cái máy quá. Ở đây là chúng ta là sự trao gửi của những con tim và trao gửi của những cái cánh sóng của tình yêu. Chúng ta không thể nói là điều khiển được, mà chúng ta phải gọi là có cái sự tương tác, tương hỗ với nhau. Mặt đất không có nói lại chuyện trên không. Mệt quá. Anh có nghĩ lý do tại sao mà anh chưa có được người bên cạnh không? Chưa có được người trao gửi con tim. Có nhiều lý do. Ngắn gọn trong một vài chữ thôi, đừng nói dài quá. Ngắn gọn nhất là do không có thời gian để có thể tìm hiểu quá nhiều về vấn đề này. Thôi, không có thời gian, ngừng, đủ. Anh thích người phụ nữ như thế nào? Một người phụ nữ nói chung nên thẳng thắn trong việc đối xử với chồng với con. Có vấn đề gì thì chúng ta... Thôi, thẳng gì hiểu rồi. Cái món khác. Rồi, thẳng thắn. Gì nữa? Phải nói hết ý chứ. Không, vậy là hiểu rồi. Nên là một người biết chăm lo cho gia đình và không nên đi quá nhiều ngoài làm gì, vì chồng đã đi quá nhiều mà vợ đi quá nhiều. Thôi, trời ơi, không cần liên. Trời ơi, có nhiều thời gian với gia đình là được rồi. Và nói chung là nếu mà có học vấn cao thì càng tốt. Điều gì tối kỵ nhất ở người phụ nữ? Không nên là nói dối về những cái vấn đề về tình cảm. Vậy là đủ rồi ha. Rồi vậy được rồi. Nói vậy thôi chứ rất là chân thành, vui lắm, có điều nói hơi lòng vòng chút. À, bên bển là sinh năm 78. Dạ em sinh năm 87. Dạ đúng rồi. Cũng giống nhau ha. Cách nhau con số cũng rất là đẹp á. Đúng rồi. Dạ. Rồi giờ mình nói chuyện sao để cho anh rà đài thử coi trúng chưa. Anh ơi, anh biết nấu ăn không anh? Thì bạn nghĩ xem mà nếu mà mình sống 20 năm thành phố Hồ Chí Minh này thì mình sống bằng cái gì nếu mà không biết nấu ăn? Tao hỏi có một câu ngắn hà. Tiếp đi cưng. Dạ. Em phải ngưng anh lại như chị vậy đó, để mình hỏi được nhiều. Thì không biết anh có nóng tính không anh ha? Anh thì không nóng tính. À vậy hả? Vì nghề nghiệp của anh thì anh phải rất là bình tĩnh. Anh có thích làm từ thiện không anh ha? Mình cũng thường xuyên đi hiến máu nhân đạo ở trong cơ quan. Thường là hiến máu nhân đạo xong về thì ai cũng bảo là sẽ lên cân. Không biết là anh bao nhiêu cân ha? Hiện tại thì lý thuyết nó lấy đâu ra vậy? Trước em học ở trong trường thì các anh chị mà đi hiến máu về đa số người nào cũng tròn ra. Em có thích người tròn không? Dạ cũng thích là tròn tròn. Anh bên đây dễ thương lắm. Số con Lưu á thì tính toán rất là giỏi, không được phép tính sai cho dù 1 mm. Dạ. Nên anh này ảnh thực sự mà nói á thì nếu về anh kiểm soát kỹ lắm nha. Tính toán cũng rất là kỹ. Thấy nguy hiểm rồi dễ đó. thương lắm. Nguy hiểm rồi đó. Mẫu người lý tưởng của bạn là người như thế nào? Em thích bạn trai mà sạch sẽ, kỹ tính và có gu ăn mặc một tí. Có gu âm nhạc không? Đó. Dạ. Gu ăn mặc. Gu ăn mặc và gu âm nhạc luôn ạ. Anh biết hát gì không anh? Âm nhạc thì mình cũng thích nghe, nhưng mà từ trước giờ thì mình chỉ có 30 mấy năm thì luyện được mỗi một bài thôi. Quốc ca. Còn về gu ăn mặc thì mình cũng nói luôn là mình cũng có cái style riêng, áo trắng quần tối màu, đi giày hết. Ủa nhưng mà cái đó là đi làm thôi, còn mình đi chơi mình hẹn hò rồi. Vâng, thì em cũng nói với chị Cát Tường luôn là em đi làm thì em mặc như này và em đi chơi thì em cũng mặc y nguyên như thế. Lâu lâu em xỉn em về nhà thì em cũng dùng cái bộ này để em đi ngủ luôn, để ngủ. Vậy anh có sạch sẽ không anh? Trong những lúc xỉn thì làm sao có thể kiểm soát được con người bạn, nhưng bình thường môi trường làm việc của mình là môi trường rất là khép kín, cho nên là đòi hỏi về vấn đề vệ sinh thân thể rất là quan trọng. Nói chung rất sạch, lâu lâu xỉn thì nó hơi không sạch một chút. Như vậy thì thời gian nó hơi eo hẹp. Anh có tính nói chuyện hẹn hò nếu như anh gặp một cái đối tượng của mình hay không? Thì tất nhiên là đây là cuộc đầu tư chiến lược mà anh Linh. Cho nên là mình phải sẵn sàng về hy sinh thời gian của mình để đầu tư cho cái công việc chiến lược của đúng rồi người. Tầm nhìn chiến lược từ năm 2015 đến 2020 đó. Bạn nữ mình có ai theo ủng hộ mình không? Dạ có anh trai ạ. Đâu anh trai đâu? Dạ em chào anh Nguyễn Linh. Chào chị Cát Tường. Chào bạn. Đó, anh trai đẹp trai vậy đó. Ý anh thấy thì sao? Nói chung về chuẩn mực một người đàn ông đến một người chồng thì em thấy là cũng ok, nhưng mà độ tương hợp thì chắc dưới 5. Tại sao vậy? Không tương hợp ở chỗ nào? Bên đây anh quá chín chắn đi. Lấy người chồng thì nên lấy người chín chắn chững chạc chứ bạn. Dạ nhưng mà tính cách thì nó lại là không phù hợp lắm. Nếu ảnh chấp nhận được người bạn gái hoặc người vợ mà tín đồ của thời trang đó thì có thể chấp nhận được. Đang lo ngại về cái vụ thời trang thôi. Về vấn đề thời trang thì giải quyết rất là đơn giản. Người phụ nữ nào mà chả mong muốn làm đẹp, mình cũng ủng hộ vợ mình đẹp. Vợ mình đẹp và đẹp cho ai? Đẹp cho mình mà, đúng không? Đẹp cho mình để làm gì? Lo cho tổ ấm, lo cho hạnh phúc của mình, để lo giúp chồng, đúng không? Vậy thì mình phải ủng hộ hết mình. Có gì đâu không giải quyết được, rất đơn giản.
Mà về em gái em sẽ chỉnh về thời trang nó hơi bị nhiều. Bạn đừng lo, kiểm soát viên Lưu không phải là người khô cứng đồng nguyên tắc. Chúng ta phải linh hoạt để xử lý mọi tình huống khẩn nguy sân bay. Trời ơi, trời ơi. Tôi khoái ông rồi nha. Thôi bây giờ cho hai người nói chuyện với nhau đi. Kéo màn lên. Chúng ta có 2 phút để trò chuyện với nhau. Chàng trai gì? Kiểm soát viên không Lưu. 2 phút bắt đầu. Chào anh ạ. Chào anh ạ. Ấn tượng đầu tiên của bạn về mình như nào? Anh hơi tròn. Mình đã có cố gắng giảm cân suốt một thời gian dài mới được như vậy. Dạ trước kia anh bao nhiêu cân ạ? Trước kia 85 kg. Bây giờ 75. 12 kg. Anh có kén ăn không ạ? Bạn gửi mình xem bạn nghĩ mình kén ăn không? Chắc chắn là không, đúng không? Nói chung sống ở đâu đó phải tùy vào từng trường hợp để chúng ta có thể vận dụng linh hoạt để tồn tại và phát triển thôi. Mình hỏi tiếp nhé. Dạ. Nếu sau này nếu mà bạn có con cái thì bạn có dự định là cho con đi du học không? Có, chắc chắn về tương lai nó sẽ cho con đi du học. Bạn đồng quan điểm với mình. Theo bạn nghĩ thì giáo dục có quan trọng không? Ví dụ như là bằng cấp chẳng hạn. Theo em thì cái bằng cấp nó cũng không gọi là quá quan trọng. Quan trọng là cái cách đối nhân xử thế và cái tính cách, cái quan điểm nó giống nhau được rồi. Bạn phù hợp quan điểm với mình rồi. Còn bạn có thể hỏi mình những câu hỏi khác. Quan điểm của anh về tình yêu như thế nào ha? Mình có thể sẵn sàng có thể là hy sinh một số những thứ khác để có thể là có được cái tình yêu. Nếu trong trường hợp cần thiết đòi hỏi như vậy. Anh có phải là một tiếp người lãng mạn không ạ? Rất tiếc mình không phải là người lãng mạn, nhưng mình có thể học hỏi để có thể thay đổi, bạn đừng lo. Anh có ấn tượng rất là tốt với em. Hy vọng là sau cái lần nói chuyện ở trên sân khấu này chúng ta sẽ có một cái cuộc hẹn thật sự ở ngoài đời. Em thì khi mà nghe giọng anh, dù chưa gặp mặt thì em cũng có cảm giác là nghe giọng anh rất là ấm. Và anh là một người đàn ông rất là chững chạc. Tối nay chúng ta sẽ dùng bữa tối với nhau chứ. Cái này em sẽ trả lời cho anh sau cái chương trình này nha. Cảm ơn bạn. Hết thời gian. Mời là nút bạn bấm. để tay vào nút bấm phía sau. Nhìn thẳng về phía trước, suy nghĩ thật kỹ. 3 2 1. Hết thời gian. Hết thời gian bạn. Tại sao bạn nữ lại không bấm nút? Anh trai em là người khá là hiểu em. Ngay từ cái nhìn đầu tiên thì anh cũng có cảm giác là anh cũng không có hợp em cho lắm. Nếu có dịp thì anh em có thể là đi cà phê hoặc trò chuyện cùng với nhau. Tối nay anh muốn mời bạn đi dùng bữa giống như lúc nãy anh nói thì bạn có sẵn sàng không? Em chấp nhận lời mời của anh ạ. Chúc hai bạn sẽ có buổi ăn tối thật là tuyệt vời nhé. Có người lý tưởng của bạn. Em cần một người đàn ông chững chạc, đã có một cái sự từng trải nhất định rồi. Em cần có một sự tài chính ổn định và em cần người ấy sẵn sàng cho cuộc sống gia đình và một người chồng, người cha tốt. Em tên là Trần Thị Trúc Quỳnh. Em năm nay 27 tuổi. Quê em ở Long An và em làm ở Sài Gòn thì cũng được nửa năm rồi. Trước đây thì em làm giáo viên ở Long An. Dạ. Bây giờ lên Sài Gòn thì mình làm gì? Dạ em làm bên phát triển kinh doanh cho công ty văn hóa Trí Việt. Rồi, mời bạn Nam giới thiệu về mình ạ. Mình tên là Hùng. Mình thì quê ở Đồng Nai. Người Đồng Nai á, được cái là xấu trai nhưng mà tốt bụng ạ. Làm nghề gì? Dạ em làm rửa xe. Bao nhiêu tuổi rồi Hùng? Dạ em 32. Làm nghề rửa xe. Dạ. Tức là bạn rửa cho chính mình hay là bạn làm cho công ty hay là làm cho người? Dạ em làm cho mình. Tức là mở tiền rửa xe. Dạ. Mình có đứng rửa trực tiếp cho khách luôn không bạn? Dạ lâu lâu cũng có chứ thường là nhân viên. Được bao nhiêu nhân viên? Dạ từ 5 đến 6 người. Bạn thấy cái năng lực của mình, cái sở trường của mình là gì? Viết lách, là quan sát tâm lý, là này tâm lý dữ lắm nha. Là Chúc phải đoán tâm lý anh bên kia thử à. Dạ phải gặp mặt trước đã. Rồi hát. Nói chung là em biết mọi thứ cũng nhiều, chỉ có một thứ em không biết đó là thể thao, em không giỏi. Rồi, bạn trai, bạn thích những cái gì? Em á, hồi xưa thì thích nhiều lắm. Còn bây giờ thì hình như sở thích này không hết rồi. Chỉ còn một sở thích là đánh cờ đó. Đánh cờ, cờ tướng, cờ vua hay cờ gì? Cờ tướng. 32 tuổi, trải qua nhiều mối tình chưa bạn? Chắc được 2. Bạn nghĩ bạn có khuyết điểm gì mà các bạn gái của bạn lại bỏ bạn? Dạ em là nhiều khuyết điểm lắm. Như là không biết nhậu nè, lười biếng giặt đồ. Vậy thôi hả? Dạ. Cái đó đâu có gì đâu, bình thường mà. Ưu điểm của em á là có quá nhiều khuyết điểm. Cũng biết hài hước ghê á. Bây giờ mình cần một người phụ nữ như thế nào? Điều kiện tiên quyết á, người đó phụ nữ phải là phụ nữ tự nhiên. Có nghĩa là không chuyển đổi giới tính á. Mà mẫu người em chọn á là nó nằm trong một câu gồm 4 cụm từ là xinh xinh, thông minh, trung tình và biết sống vì chúng sinh. Biết sống vì cái gì? Chúng sinh.
biết sống vì mọi người đó. Sao em cảm nhận về bạn trai bên đó như thế nào? Thấy cũng dễ thương vậy thôi, cảm giác Hài hước, dí dỏm. Dạ. Mình có bao nhiêu mối tình rồi? Dạ khoảng 3. Mẫu người lý tưởng của bạn? Em cần một người đàn ông chững chạc, đã có một cái sự từng trải nhất định rồi. Em cần có một sự tài chính ổn định, và em cần người ấy sẵn sàng cho cuộc sống gia đình, và một người chồng, người cha tốt. Về ngoại hình thì cao hơn em khoảng, nói chung là 1m60 mấy trở lên. Cũng biết tự chăm sóc cho bản thân. Hồi nãy nghe nói cũng là rất là thích hát. Dạ cũng hay hát. Để hát thử một câu cho bạn trai bên kia nghe luôn. Em xin hát bài Giọt nắng bên thềm của cố nhạc sĩ Thanh Tùng. Hoa vân hồng trước sân nhà tôi, chim vân hót sau vườn nhà tôi. Giọt nắng băn khoăn, giọt nắng rơi rơi bên thềm. Bài hát băn khoăn, bài hát mang bao kỷ niệm những ngày đã qua. Lâu lắm rồi anh không đến chơi, cây sen đã lá bạt như vôi. Sỏi đá rêu phong, sỏi đá chưa quên chân người. Bài hát rêu phong, bài hát viết không nên lời, đã vội lãng quên. Bạn trai có bài thơ, có bài hát nào đáp từ lại không? Em thì hát thì nó là sở đoạn mà tệ nhất của em. Còn có bài thơ thì cũng có thơ để đối trọng lại với bạn nữ ha. Mời bạn. Có bài thơ em làm cũng khá lâu rồi, về mùng 8 tháng 3. Nhân thể đây em chúc luôn toàn chị em phụ nữ. Mừng ngày mùng 8 tháng 3, tôi đây xin tặng một đóa hoa hồng. Chúc cho ai đã có chồng được ẵm, được bế, được bồng đi chơi. Chúc cho chị nào hãy còn khơi khơi, năm nay sẽ được một nơi tốt lành. Chúc cho em nào hãy còn xanh xanh, sẽ được các anh tranh giành đón đưa. Chúc cho bà già vẫn chưa, năm nay sẽ được đón đưa về nhà. Chúc cho các bác đã già vui cùng con cháu, cả nhà yên vui. Xin hết. Dù đọc thì hơi giật một chút nhưng mà cũng được. Lâu quá không nhớ chị. Ý tứ cũng đầy đủ, dành hết tất cả mọi lứa tuổi ha. Trời, mặt cũng trai quá nhỉ. Dạ, cảm ơn chị. Đứng lên coi coi. Xoay vòng ngoài. Chuẩn. Cái điểm nào mà không thích ở người con gái? Không thích thì thường là cam ram, xe xua rồi trang điểm hơi là lạc vậy. Mai mốt tiền bạc về làm rồi mình ai giữ tiền? Đương nhiên là cho chị em phụ nữ giữ thôi. Chắc không? Chắc. Bạn này có vẻ tôn trọng chị em phụ nữ lắm nè. Dạ. Đưa hết cho vợ luôn. Dạ. Cái thân này còn cho được mà. Wow. Được. Trời ơi, tôi là tôi được rồi đó. Không biết bạn được không chứ tôi thấy được hết trơn rồi đó. Thân này còn cho là được nữa. Ngoại hình, dữ. tư tưởng, ăn nói duyên dáng nữa, được hết trơn rồi đó. Em chào anh. Chào em. Bạn có đồng ý đi rửa xe không? Em không thích. Không thích rửa xe? Không thích rửa. Thích làm bà chủ rửa xe không? Cái đó thì coi lại. Sống gì? Em á hả? Em là cái người sống khá nhiều theo cảm xúc. Em nghĩ đó là ưu điểm nhưng cũng là khuyết điểm mà. Nhưng mà linh tính của em thì đúng nhiều. Chưa chắc. Đó là do mình cảm nhận. Cảm nhận thôi. Tật xấu là sống mà cảm xúc, mà mấy người cảm xúc là có thể thay đổi liên tục. Cho hai bạn này gặp nhau đi, chứ bây giờ khỏi đón mò đón gì nữa trơn ha. Kéo màn lên. Này chuyện quan trọng lắm mà. Rồi, các bạn quay qua gặp mặt nhau đi. Chào anh. Anh quan điểm như thế nào về hôn nhân? Dạ, tí nữa em anh hỏi em trước đi, hai câu đó anh trả lời sau đi ha. Dạ được. Em có thích hoa không? Dạ rất thích. Thích thì anh tặng, còn không anh đem về. Trời ơi vậy. Cảm ơn anh. Trời đất ơi. Đó, cô ráng cô bắt tâm lý đi nghe, tôi thua rồi đó. Dạ. Hôn nhân gia đình đó thì mình nghĩ cái mục đích cuối cùng đó là hạnh phúc. Mà mình nghĩ cái hạnh phúc á là sự phấn đấu, sự nỗ lực. Anh đã sẵn sàng cho một cái gia đình chưa? Anh chuẩn bị mấy chục năm rồi. Mấy chục hả? Nhưng mà bây giờ chưa được. Mấy năm rồi. Mấy năm rồi. Rồi, anh có gì hỏi em không? Em thích hoa gì? Em thích hoa hướng dương, nhưng mà hoa hồng thì em vẫn thích.
Anh thì anh thích hoa hồng. Tại vì hồi xưa người ta nói hoa hồng có gai, ý là mang một cái tính gì, mang cái gì đó nó tiêu cực, nó nghĩ nó không tốt cho chị em phụ nữ. Xong anh nghĩ lại thì nó không phải. Hoa hồng á thì nó vừa đẹp, nó vừa thơm, là thể hiện được hai cái tính của phụ nữ. Cái hai nữa nó có gai á, nó không phải là cái xấu xa mà cái đó là cái sự thông minh đó. Cái gai cái đó có nghĩa là nó biết bảo vệ mình, không phải ai phải có người xứng đáng thì mới cho hái, phải không? Nên anh thấy cái ý nghĩa của nó là nó hay nên anh tặng em hoa hồng. Ai đang chơi đòn tâm lý với ai ta? Em quan niệm về tình yêu thì sao? Khi yêu thì em yêu hết lòng. Đã hết lòng rồi thì sau này sẽ không hối hận bất cứ điều gì, dù nó như thế nào nữa. Cảm nhận bạn gái thế nào? Thì nhìn bề ngoài thì em khá xinh, duyên dáng. Tính cách thì anh nghĩ em cũng khá chững chạc á. Cũng có suy nghĩ sâu sắc. Bản thân cảm thấy thế có nào? chút tình cảm gì chưa? Em có chút thiện cảm với anh ấy khi mà nhìn thấy, và như vậy là dấu hiệu tốt. Hết thời gian. Suy nghĩ thật kỹ, quyết định xem chúng ta có bấm nút hay không. 3 tiếng đếm, bắt đầu. Suy nghĩ nha. 1 2 3. Chúc mừng hai bạn. Và tôi xin tặng những chiếc vé xem phim để các bạn có những cơ hội tìm hiểu nhau kỹ hơn, để tìm hiểu một cái điều gì đó nó xa hơn nữa. Chắc chắn rồi. Hỏi em có mấy mối tình không? Em đã có mấy mối tình rồi ạ? Em suýt thì có vài mối tình. Trước kia thì do em nhỏ thì ba mẹ nói là cứ học xong hết đi rồi tính. Bây giờ em học hết đại học rồi, học lên nữa ba mẹ em bảo sao vẫn chưa có gì, là tại cấm áp quá bây giờ đúng rồi. Em là người ở đâu? Dạ em người Nam Định anh ạ. Ở Nam Định ngon lắm nha. Dạ ngoài phần Nam Định ra thì còn cơm tám. Cơm tám, gạo tắm, Hải hương Hậu. tắm. Rồi ở đó có đền Trần nữa. Dạ đúng rồi, đền Đúng Trần. rồi. Dạ. Nam Định vào thành phố Hồ Chí Minh lâu chưa? Dạ em vào được 8 năm rồi anh ạ. Em làm nghề gì? Em làm nhân viên kinh doanh của công ty chuyên về cạc đồ họa. Dạ. Tên gì? Em là Trần Văn Tiên, năm nay em 27 tuổi. Trần Văn Tiên. Xin lỗi, em 28 tuổi. Trời ơi, tuổi mà còn xin lỗi nữa. Rồi, tới phiên mình. Em xin giới thiệu, em tên là Hường. Em là nhân viên kinh doanh của công ty bất động sản. Em quê ở Thanh Hóa. Mình vào đây lâu chưa? Em vào đây tính bây giờ là khoảng 6 năm ạ. 6 năm. Dạ. Mình có những cái ưu điểm gì? Em có ưu điểm là biết nấu ăn, biết quan tâm chăm sóc, biết làm việc nhà. Khuyết điểm? Khuyết điểm là em lười tập thể dục. Cái này nhiều người lười lắm. Và vì sao hôm nay lại là động lực nào mình đến với chương trình? Một phần là cũng do gia đình em cũng bảo là học thì cũng gần xong rồi. Ngành đang học gì nữa? Rồi. Hiện tại thì em đang học lớp cao học MBA tại trường Đại học Kỹ thuật Công nghệ ạ. Em ấy là do em chơi quá là nhiều bạn nam, cho nên là khi mà đi tìm hiểu các bạn nam khác thì em không muốn nữa. Biết hết tánh hư tật xấu của nam rồi phải không? Vâng, người ta nói là con trai tốt ấy, thì nhiều như ma, mà nghe kể hoài chưa bao giờ gặp. Hy vọng là hôm nay em sẽ gặp được cái bạn tốt đấy. Hy vọng hôm nay bạn ấy sẽ như ma. Mới vô nói xấu trai, thật xấu trai biết hết rồi. Rồi bên kia là sao nè, mình có ưu điểm khuyết điểm gì không nè? Dạ ưu điểm của em là tự lập, sống có trách nhiệm và biết vui vẻ cho gia đình. Ngoài công việc của em ra thì sở thích của em thì em thích chơi game, tập thể dục. Tập 6 múi em. Vậy là được rồi. Nó dạ, tập thể dục, rủ bạn bên đây đi với bạn bên đây thì lại lười tập thể dục. Dạ chủ nhật em thường hay đi tập thể dục, đi bộ ở công viên gia đình ạ. Nhưng giờ được mấy múi rồi? Dạ em chưa có múi nào luôn. Bởi vì là công việc ngồi nhiều và ăn cũng hơi nhiều nên là tập bụng thì hơi khó. Tập phải 6 múi, anh từ 6 múi tập thành múi nè. Dạ. Mình có những khuyết điểm gì không bạn? Dạ khuyết điểm của em là em hơi nóng tính ạ. Thẳng thắn quá, có điều gì không nên không phải là em sẽ nói liền. Thí dụ anh giận ai thì anh giận trong vòng bao lâu? Giận khoảng 3 ngày. Em thì giận được khoảng 3 phút. Anh ơi, công việc của anh là phát triển thị trường, có phải hay đi nhiều không ạ? Dạ cũng không phải đi nhiều ạ, chỉ ngồi văn phòng ở nhà làm hành chính. Tại vì em thì cũng hay phải đi gặp khách hàng ấy, tối em đi học. Thế thì cái thời gian mà nếu có thể thì hẹn hò thì khoảng khi nào thì là hợp lý ạ? Hợp lý thì cái này mình sẽ thương thảo lại sau, mình sẽ ưu tiên cho bạn gái trước. Vì công việc mình cũng từ buổi tối nó cũng không có áp lực gì nhiều thì mình có thể sắp xếp được. Sau khi mà kết hôn á thì anh nghĩ là nên sống riêng hay là sống chung với gia đình, bố mẹ thì sẽ tốt hơn? Anh nghĩ là nên sống riêng, nhưng mà
cái chuyện chăm sóc cho ba mẹ về xế chiều thì mình phải có trách nhiệm. Em thì lại thích sống chung với ba mẹ hơn. Bởi vì là ba mẹ ở ngoài quê cho nên là anh có ý định trong này. Lên hai mình đi uống cà phê. Lên hai mình đi uống cà phê. Hai người nói chuyện thoải mái đi. Nói tiếp đi. Coi như hai này vô hình đi. Thì ba mẹ anh thì ở ngoài quê thôi. Bất chấp luôn. Trời ơi, bất chấp luôn. Tiếp đi. Thua. Anh có hay làm việc nhà không? Có, cái chuyện đấy là chuyện bây giờ là đàn ông thì hiện đại mình phải biết lo cho gia đình. Cái chuyện giặt giũ rồi nấu ăn hay là vun vén nhà cửa thì mình cũng phải làm. Vâng, em hỏi cho biết vậy thôi chứ cái đấy thì phải chờ thời gian kiểm chứng anh ạ. Thì tất nhiên rồi, cái này thì chắc chắn rồi. Hỏi em có mấy mối tình rồi? Em đã có mấy mối tình rồi ạ? Em suýt thì có vài mối tình. Trước kia thì do em nhỏ thì ba mẹ nói là cứ học xong hết đi rồi tính. Bây giờ em học hết đại học rồi học lên nữa mà mẹ em bảo sao vẫn chưa có gì, thế là tại cấm áp quá nên giờ nó vậy. Thế còn anh thì có mấy mối tình rồi ạ? Mình thì có 2 mối tình hồi sinh viên rồi. Sau đó thì mình chia tay được khoảng 6 năm rồi. Em muốn chừng nào cưới? Em nếu mà được thì em muốn chừng nào cưới. Cưới ạ? Em nghĩ là sau khi em kết thúc khóa học á, chắc là khoảng sang năm sau là hợp lý ạ. Em thấy được không? Em thấy nếu mà được, nếu mà hai đứa hợp ý nhau thì em sẽ sắp xếp được cuối năm là em sẽ hỏi cưới bạn luôn. Anh có mê tín không anh? Em nghe nói là tuổi của em cưới năm nay là không có được. Anh thì cũng không có quan trọng lắm. Bởi vì mình hợp nhau thì cũng chỉ 60% thôi. Còn 40% còn lại cũng phải do cái con người mình, rồi cái đức tính của mình nữa, rồi mình cải thiện thêm. Anh cao mét mấy vậy? Anh cao mét 72. Em cao dưới mét 5 có được không anh? Được, bên anh sẽ bế em lên luôn. Chị kiểm tra giúp em ơi, hai ông chị. Hồi nãy qua thấy rồi, cao to. Cao to. Thế mà gia đình hôm nay có ai đi theo không? Dạ. Gia đình em hôm nay có bạn thân ở cùng và em trai em. Chào em. Sao thấy cặp này ổn không em? Chiếm luôn diễn đàn rồi, mai mốt MC thất nghiệp rồi. Dạ, em thấy anh bên này thì khá là chín chắn ạ. Nhưng mà có vẻ hơi nghiêm túc một tí. Phải nghiêm túc chứ, đi hỏi vợ mà không nghiêm túc. Ý là tính có vẻ không biết có khó tính không ấy. Cảm mà ơn em. cậu thấy anh ấy có hợp với tớ không? Thì tớ nghĩ là khoảng được 60%. 60% Đưa em trai đi, hỏi ý kiến em trai coi thấy anh đó anh rể được không? Thì em cũng thấy anh cũng được. Tới luôn ha? Dạ, tới luôn cũng được. Bố mẹ em cũng giục cho em lắm rồi. Rồi. Thế hôm nay bạn trai có ai đi theo không? Em đi với bạn cùng phòng bạn thân của em ạ. Dạ, chào chị Cúc Tường, chào anh Quyền Linh ạ. Dạ, hợp hay không là tùy vào anh chị chứ còn anh tên là em nói anh không phải người yêu lý tưởng nhưng mà người chồng lý tưởng. Thì anh là người sống có trách nhiệm, biết chăm lo gia đình. Sao? Nói về lãng mạn thì chắc là cũng ít. Dạ. Còn nếu mà về chăm lo cho gia đình thì cái khoản đó thì chắc anh ok chị. Cái này được. Nhưng mà em thấy chị bạn gái bên này thì sao? Dạ, em thấy chị cũng dễ thương ạ. Còn hợp hay không là để hai chị gặp mặt nhau nói chuyện. Đúng rồi, gặp mặt nhau cái đã. Em chào anh. Chào em, nãy giờ em nói nghe ra thấy nói chung là cũng gọi là lanh lợi ha. Giao tiếp tốt. Như vậy là ổn. Anh đây cũng vậy nhưng mà anh đây anh hơi trầm chút xíu. Dạ. Ổn này. Và sau một thời gian đôi trẻ tự tìm hiểu, chúng ta kéo màn lên để đôi trẻ gặp nhau. Rồi, mời bạn. Dạ. Chào em. Bó hoa chào Em cảm ơn. Lần đầu tiên em thấy anh là người thế nào? Em nhìn anh thì chững chạc ạ, không có nhiều râu lắm ạ. Anh thì 3 ngày phải cạo một lần. Wow, vậy tốt. Anh thì sống rất thực tế. Dạ, Có sao anh sẽ nói như thế vậy? Em cũng sống giống anh thôi ạ. Ví dụ anh chỉ mong là sau này nếu mà mình có duyên mà nên nghĩa vợ chồng á, tôi chỉ mong là anh vui vẻ cho gia đình. Em là thuộc tuýp phụ nữ là không thích yêu mà là phụ nữ của gia đình, như bạn bè nó nhận xét em như thế. Mai mốt anh về là anh vẫn sẽ phụ giúp mọi người trong công việc gia đình đúng không ạ? Tất nhiên là cái chuyện này nếu mà anh ở ngoài anh sẽ là người đàn ông, còn về nhà anh sẽ như một người phụ nữ. Tức là em sẽ vun vén cho gia đình, em sẽ phụ vợ chăm sóc con và xây dựng nhà cửa. Rồi buổi tối anh sẽ là đàn ông hay là phụ nữ? Anh sẽ tất nhiên là sẽ là đàn ông của em rồi.
Ok, quan trọng nhất là cái này đấy. được. Không, bản lĩnh đàn ông lắm. Một like. Anh là 10 like luôn. Em Vô, thích lãng vô. mạn không? Tình yêu chút đi. Dạ, có một chút cũng được mà không có cũng không sao, tại vì thực chất em không phải là tiếng người lãng mạn lắm. Thì anh nghĩ là sau cái chương trình này là thì mình cùng cho nhau cơ hội. Vâng. Mình để tiếp xúc, tìm hiểu. Dạ. Nếu mà được thì mình đi xa hơn. Vâng. Còn không được thì mình vẫn là những người bạn tốt. Vâng, em cũng nghĩ như thế. Rồi, hết vậy thời bây gian. giờ bấm nút ạ. Rất đơn giản như vậy thôi. Được thì đi xa hơn. Đây, không được thì là những người bạn. Chúng ta có 3 tiếng đếm để quyết định hẹn hò hay không hẹn hò. 3 2 1. Hết thời gian. Rồi, chúc mừng các bạn. Chúng ta có thể nắm tay với nhau để cảm nhận cái ngày đầu tiên gặp nhau như thế nào. Truyền hơi ấm cho nhau. Tay em lạnh lắm ạ. Đúng tay mát. Châu Âu. Một anh nữa ngoài Hà Nội và một anh nữa thì ở trong Sài Gòn này rồi. Và các anh chị thì đều lập gia đình và đều phải có cái trách nhiệm với cả gia đình nhỏ của mình. Và anh thấy là bố mẹ anh thì già và mình cần phải có cái trách nhiệm nó cao hơn để thay thế những anh chị đang rất là nhiều việc. Dạ, Đấy. vâng. Dạ em hiểu. Nói chung đối với em là chữ hiếu là quan trọng nhất. Gia đình em có 2 người, em là đầu và em trai kém 3 tuổi đã lập gia đình. Thì hiện tại em đang làm việc ở Hà Nội cùng với bố mẹ ở đi về giữa Hà Nội và Nghệ An á. Thì em thì định hướng em sẽ ở Sài Gòn. Lý do là thực ra cũng không có lý do gì lớn lắm. Về công việc thì em có thể phát triển ở miền Bắc hay miền Nam đều được, nhưng mà em cảm thấy mình sống happy hơn, vui vẻ và tận hưởng hơn khi mình ở đây. Cũng như là cái tính cách của em á, tính cách của em khi em trở về Hà Nội làm việc thì có rất nhiều người nhận xét là tại sao Loan có thể nói với khách hàng như thế, tại sao em lại chia sẻ những điều như thế. Và có nhiều người còn nói là trông em khá là Tây, thì thực sự là tính cách của em khá là hướng ngoại và có nhiều điểm giống như một cô gái Tây á, về mặt suy nghĩ, muốn là làm hoặc là sẽ không có vì một cái điều gì đó mà mình giấu cái cảm nhận thực của mình ra cả. Thì khi sống ở Sài Gòn thì em không cần phải nghĩ đến những cái điều đó. Em nghĩ gì và em cho rằng điều gì là đúng thì em sẽ thể hiện nó, miễn là nó là đúng đắn và tốt. Thì em cảm thấy mình em dùng cái từ là em tận hưởng được nhiều hơn cuộc sống của em khi em ở Sài Gòn, từng ngày những ngày bình thường. Còn nó cũng có những cái trở ngại khi mà em về ra Bắc để thăm bố mẹ thì cũng khá là khó. Thế là hiện tại bố mẹ em đang ở Hà Nội. Vâng, bố mẹ đi về giữa Hà Nội và Nghệ An. Quê Quỳnh Lưu là quê của Công Vinh ấy. Dạ đúng rồi. Tại vì là Khánh Chi em Công Vinh là học dưới anh 3 lớp. Vâng, Đại học Văn hóa Hà Nội. Đúng rồi, Dạ. ở học Đại học Văn hóa Hà Nội. Em có biết gì về Hà Nam không? Em biết. Quê hương của Nam Cao có món cá chấm kho tộ rất là ngon. Chuối già, chuối ngự gì đó. Chuối ngự làng Vũ Đại. Vâng. Và cá kho cũng là làng Vũ Đại, đấy là những món mà Tiến Vua ngày xưa. Nhà anh thì không có gần chỗ đó, nhưng nhà anh thì bây giờ là đang gần một cái ngôi chùa lớn nhất Việt Nam, lớn nhất thế giới. Dạ. Rồi, chào anh trai. Mời nhà gái giới thiệu về mình. Mình giới thiệu đi nào. Xin chào anh bạn nam cùng chơi với em hôm nay. Xin chào hai MC và các quý vị khán giả. Em là Vũ Thị Loan, 29 tuổi, đến từ Quỳnh Lưu, Nghệ An và hiện đang làm việc ở một công ty về thực phẩm. Em làm ở đâu? Em làm việc tại Thành phố Hồ Chí Minh. Thành phố Hồ Chí Minh. Hiện giờ em đang cư ngụ ở đâu? Tức là mình ở em sống ở Tân Phú ạ. Ở Tân Phú và làm việc ở quận 3. Quận 3. Vâng. Rồi bạn Nam có nghe rõ không ạ? Em nghe rõ rồi ạ. Thế là thuộc lý lịch rồi nhá. Dạ vâng. Rồi, mình giới thiệu cho mình kia nghe luôn đi em. Em tên là Nguyễn Tiến Đạt, sinh năm 1987, ở tại Hà Nam và khi học tập và lập nghiệp thì tại Hà Nội. Em ở Hà Nam, làm việc tại Hà Nội. Dạ vâng. Em làm công việc gì? Hiện tại thì em có mở một cái salon cắt tóc nam.vn và quản lý hệ thống đấy thì được 10 năm nay rồi. Ồ, vâng. Nguyên hệ thống cắt tóc luôn? Dạ vâng ạ. 10 năm rồi? Dạ vâng. Giỏi nha. Tức là bạn 87 là bạn nhiêu tuổi thôi? Giờ tôi hết cộng trừ nhân chia được rồi. Ba mấy á? Nếu mà tính năm nay thì chắc là 34 ạ. 34. Vâng. Năm nay là nó 2021 rồi đó. Vâng. 34. Mình là bao nhiêu ha cưng? 29 ạ, em là sinh năm 92. 29 34 lên ơi. 29 34. Sao? Rồi. Rồi. Đây là lần thứ 4 chương trình gửi 10 lời tham gia cho em. Năm 2017 thì chương trình có mời em đi 3 lần, nhưng lúc đó thì em chuyển công tác ra Hà Nội sống. Và em mới trở lại Thành phố Hồ Chí Minh được nửa năm nay. Em có 3 năm đầu tiên sống tại Sài Gòn và sau đó em chuyển ra Hà Nội làm việc 3 năm và em mới trở lại đây. Có nghĩa là chương trình mời
Chứ À, em không, đăng em đăng ký ký chứ. lại, em đăng ký Em đăng lại. ký chứ đúng không? Dạ vâng. Và đây là lần thứ 3 rồi. Thứ tư. Thứ tư. Ồ. 3 lần trước thì không có tham gia. Ồ, vậy là định mệnh rồi. Vậy là duyên đấy. Định mệnh. Không phải là duyên luôn, Linh ơi, định mệnh luôn. Định mệnh luôn. Còn bạn nam thì sao? Có phải là lần thứ tư không? Em thì là lần đầu tiên đăng ký tham gia chương trình, tại vì là mình cũng đến tuổi lập gia đình, xong là cứ xem cái chương trình trên YouTube thấy hay quá, mình bảo là thôi có khi là mình đăng ký để tham gia chương trình. Rồi, mời nhà gái giới thiệu về ưu khuyết điểm của mình. Ưu điểm của em là một người rất là năng động và nhiều năng lượng, luôn tìm tòi sự mới mẻ và mình làm cho bản thân có nhiều trải nghiệm hơn và tiến bộ hơn đấy. Còn về nhược điểm thì em khá là tập trung trong công việc, tức là trong một cái ngày làm việc thì gần như em sẽ ít nhắn tin cho những cái mối quan hệ riêng. Và khi làm việc thì em sẽ làm cho xong thì em mới để ý những chuyện khác. Tức là em tập trung cao độ vào cái việc mình đang ưu làm. tiên em nhiều khi có thể bị phân tâm nhưng em sẽ ưu tiên cho nó trước. Và khi mà đói hay là buồn ngủ thì em dễ cáu gắt với người khác. Đó là cái nhược điểm đó đúng không? Vâng, và nhiều khi trong công việc thì em cứ kỳ vọng là mọi thứ diễn ra theo ý mình, nên nếu mà có điều gì đấy mà xảy ra không đúng thì em dễ thể hiện cái sự nóng nảy. Vâng. Còn một điểm nữa là cái liên quan đến sở thích của em thì có thể một số người sẽ nghĩ là đấy là điểm yếu, đó là em là một người thích du lịch, thích du lịch bụi. Đi phượt đó phải không? Vâng. Em đi khắp tất cả các tỉnh thành ở Việt Nam với xe máy một mình và đi sang Campuchia. Và tức là cái sở thích của em là được đi tới nhiều nơi và khám phá. Em dám đi phượt mà một mình á? Vâng, và em đi giữa Hà Nội và Sài Gòn bằng xe máy 3 lần rồi. 3 lần luôn? Wow, bạn này cá tính quá. Đi xe máy một mình luôn mà đi từ Sài Gòn Hà Nội rồi Hà Nội Sài Gòn là cứ như vậy mà 3 lần rồi. Vâng, 2014, 2017 và 2020. Wow. Dạ. Bạn có điểm yếu gì không? Có nói rồi đó. Cái Điểm đó gì? thì điểm yếu của em là em có một số cái không tự tin thì em nó có thể là làm mất năng lượng của em á. Tức là đôi khi em bị mất năng lượng chỉ vì 1-2 lý do gì đấy rất là dễ. Nếu mà người khác ta gọi là tụt mút đó phải không? Em dễ tụt mút đúng không? Nếu mà người khác nắm được điểm yếu đấy của em thì có thể là họ sẽ làm cho em không còn sức chiến đấu nữa. Rồi, kiểu như thế. mời nhà trai. Ưu điểm khuyết điểm của bạn là gì? Em có một cái ưu điểm nó đặc biệt hơn cả mọi người, nó là một cái sở trường từ ngày em là sinh viên. Anh nói lớn hơn chút được không ạ? Ok bạn. Từ ngày sinh viên ấy, thì em có một cái sở trường rất đặc biệt là em viết kịch bản game show. Và có một cái kịch bản game show của em rất là hot, và cái thời điểm đấy thì mình hãy còn ít tuổi quá, kinh nghiệm về truyền hình hoặc là luật pháp thì mình không có biết nhiều. Nên là cái kịch bản của mình đưa nhiều các công ty truyền thông quá, và cái chương trình của mình nó bị ăn cắp bản quyền. Và cái đấy là cái điểm mà cũng là một bài học cho em rất là nhiều trong cuộc sống. Từ viết game show từ những năm trước rồi hả? Dạ vâng, cách đây phải đến 14-15 năm về trước. Đó là ưu điểm là thiên về nghệ thuật rồi đó. Dạ vâng ạ. Em học quản lý văn hóa nghệ thuật của Đại học Văn hóa Hà Nội. Có nghĩa là em học cũng về nghệ thuật, nhưng bên em học là để có thể là quản lý chứ không phải học để biểu diễn. Rồi, anh hiểu rồi, học vâng quản lý văn hóa nghệ thuật. Dạ vâng. Nhưng mà bạn viết rồi cái đó của bạn bị người ta lấy mất hả? Cái chương trình đó được phát sóng trên truyền hình và mình biết là hóa ra là cái chương trình này của mình đã bị ăn cắp bản quyền ạ. Vâng ạ. Rồi cái thời đó thì bản quyền nó cũng chưa có chặt chẽ lắm. Bây giờ thì chặt chẽ rồi. Dạ vâng. Thôi, đó là ưu điểm của em là tham gia nghệ thuật nè, viết nghệ thuật từ rất sớm nè. Những người làm nghệ thuật thì rất là nhạy cảm, rất là năng động ha, cũng đầy những cái sáng tạo. Rồi em có khuyết điểm gì không? Khuyết điểm thì cũng có. Tại vì là ví dụ như là người ngoài Bắc thì người ta nói là con trai thì hơi gia trưởng, hoặc là có những người gia trưởng quá, thì em là trong cái không phải là gia trưởng mà em kỹ tính. Có nghĩa người ta nghĩ kỹ tính là gia trưởng. Đấy, ví dụ như là em cần cái gì cũng trong nhà cũng gọn gàng sạch sẽ, và người nào mà làm không được có gọn gàng sạch sẽ thì mình luôn nhắc nhở người ta làm theo để giống mình. Với cái nghề của em phải chỉnh chu ha. Vâng. Cái nghề tóc là phải chỉnh chu, phải kỹ càng, phải gọn ghẽ, sạch sẽ, rồi là đảm bảo vệ sinh môi trường nữa. Vâng. Rồi, em có mấy mối tình rồi em trai? Em
là tình trường có 3 mối tình chính thức, còn những cái mối tình kia thì nó là thoáng qua thì không có 3 nhắc mối tình tới. chính thức. Vâng. Mối tình dài nhất là bao lâu? Kéo dài tầm gần 2 năm ạ. 2 năm. Mối tình Vâng. thấp ít nhất là bao nhiêu lâu? Là mối tình thời sinh viên có 6 tháng thôi ạ. Sau những mối tình đó thì mình thấy mình thiếu sót gì trong những cái lần chia tay đó, mình thiếu sót những gì? Có nghĩa là cái thời điểm quyết định thì mình không có quyết đoán. Không quyết đoán. Vâng. Có nghĩa là lúc đấy mình còn đắn đo. Cái lúc đấy thì tuổi mình cũng vẫn còn trẻ. Rồi. Vâng. Coi như tính thiếu quyết đoán trong tình yêu. Còn mình thì sao em? Mấy mối tình rồi? Em chưa có một mối tình nào cả. Thiệt không vậy? Trời ơi! Lý do là em tập trung vào công việc và trước đây em còn đi dạy nữa. Em là gia sư toán cho các bạn học sinh suốt 10 năm. Và lớp mấy? Toán lớp mấy cưng? Từ lớp 5 cho đến lớp 12. Ồ, vậy đó. Nhưng mà lúc em nửa năm trở lại đây thì em cũng quyết định là em bỏ không làm nữa để dành thời gian cho mình thoải mái hơn. Và thời gian rảnh thì em thích đi du lịch bụi, và thực sự là có những lúc em chỉ muốn mình đi một mình để mình tự trải nghiệm cho sâu á, và em không có nhu cầu có bạn trai. Lý do tiếp theo là em có một số cái quan điểm về tình yêu nó hạn chế cái điều đó. Cũng em thích rất nhiều người, gần như là lúc nào em cũng thích một ai đấy, và cũng khá nhiều người thích em. Nhưng em có quan điểm như thế này là em khi mà yêu nhau á, em rất là sợ cái một trong hai người bị chịu đựng một cái sự tổn thương nào đó. Thì em cảm thấy nếu mà chưa hiểu nhau hoặc là không muốn có nghĩa là ví dụ như thế này, là lúc mà em học sinh viên ở Hà Nội thì có những anh thích em nhưng mà em đều từ chối hết, tức là em không có muốn có một tình yêu nào ở đấy cả, vì em nghĩ là sau này em sẽ vào Sài Gòn lập nghiệp thì không muốn một ai phải đau khổ hết. Phải vương vấn, phải tổn thương về cái việc đó. Mặc dù có thể trong lòng em quý người ta rất nhiều, nhưng mà em rất sợ cái nỗi đau từ tình yêu gây ra. Rồi em có 3 cái tiêu chí về một người bạn trai. Tiêu chí đầu tiên đấy là cái ý chí và cái nghị lực vươn lên của người đàn ông đấy. Thứ hai là cái sự chủ động của họ trong mối quan hệ với người nữ. Và thứ ba đấy là sự chân thành, có nghĩa là khi yêu nhau thì phải tôn trọng chứ không phải vu vơ hay là vì khỏa lấp cái thời gian tẻ nhạt của mình mà yêu. Rồi, chị hiểu rồi. Mà chị hỏi nè, em nói em không có nhu cầu có bạn trai. Nếu vậy thì ngày hôm nay khi mà em tham gia bạn mối hẹn hò là em đã chuẩn bị cho cái việc là em sẵn sàng có bạn trai chưa? Em mong muốn điều này từ năm 2017. Có nghĩa là mình không còn muốn đi du lịch một mình nữa đúng không? Vâng, thực sự bây giờ nếu mà có anh bạn đi cùng thì quá tuyệt vời. Quá vui đúng không? Em không muốn đi một mình nữa. Chứ mình 29 tuổi là đến cái tuổi mình không thể một mình được nữa rồi. Nghe. Đâu để chị gặp. Chào chị. Chào em. Trời ơi, hình như em quen ấy ha. Em với chị Vân thì gặp nhau cũng khoảng 2-3 lần. Có chương trình Xuân Phát Tài. Đó, đúng rồi. Vâng, em cũng làm tóc cho các nghệ sĩ ở trong đó. Đúng rồi, đó bởi vì chị nói chị nhìn em là chị thấy quen. Mà em thấy cái bạn bên đây nghe cái cách bạn nói chuyện em thấy bạn cá tính không? Đi phượt một mình. Em chỉ sợ là cá tính hơn em. Đó, nhưng mà có thể em đây là một cái chất xúc tác để em có thể viết được những cái kịch bản hoặc là những cái idea mới. Chị cảm giác như vậy. Bạn trai có thích du lịch giống như bạn gái bên kia không? Em thì có sở thích là du lịch, mua sắm và ẩm thực. Đấy là những cái chính, ngoài việc xem phim giải trí bình thường. Đó, cũng thích du lịch nữa. Thích du lịch nhưng em không có du lịch phượt như vậy. Mà em đến một cái địa điểm nào đó thì mình đi bằng cái phương tiện như là máy bay hay là dùng tàu hỏa các thứ đến điểm đấy. Sau đó thì mình ở cái địa danh đấy mình thuê xe máy mình bắt đầu mới đi phượt. Bắt đầu mới đi. Đấy. Nó là an toàn. Có nghĩa là em muốn an toàn cho bản thân và những người đi xung quanh của mình. Và vẫn khám phá được tất cả. Vâng. Thế em mong muốn cái người bạn gái của mình sẽ như thế nào? Em mong muốn một người bạn gái là thứ nhất là họ biết đối nhân xử thế. Thứ nhất là đối nhân xử thế giữa trong gia đình, giữa chồng với cả những người nhà của gia đình chồng. Và đối nhân xử thế với xã hội. Ví dụ như là bạn bè mình đến chơi, nhiều khi là bạn anh Ninh đến chơi mà vợ mà cứ càu nhau khó tính thì mất bạn, đúng không? Đấy, thì cần phải biết đối nhân xử thế. Có thể là trước mặt thì vẫn vui vẻ về nhà góp ý với chồng sau. Và em thấy đúng là vâng. Rồi, gì nữa? Như bạn ấy yêu cầu về em thì em thấy là những cái yêu cầu đó thì em có thể đáp ứng được. Đó là về tính cách đúng không? Vâng. Bây giờ ngoại hình thì em muốn sao? Ngoại hình thì em muốn một người phụ nữ ưa nhìn,
làm sao tương đồng với cả bản thân em, chiều cao và ngoại hình. Học thức cũng vậy. Rồi, để anh Quan xem coi cái yêu cầu của em có giống như đây không nha. Cho tôi xem mắt đàn gái cái nào. Em chào anh Linh. Ôi, chào em gái, dễ thương, xinh. Cao bây giờ nghe câu dáng chuyện như em. người mẫu ấy, ông Linh ạ. Đấy, nhưng có vẻ thế này là nãy giờ anh thấy em là một người quá cầu toàn, cũng như là một con người gọi là quá thận trọng, thành ra không tìm được người yêu cho mình, hoặc là em không cần tìm người yêu để cho khỏi có những cái gì đau khổ về sau. Quá cầu toàn ha, đúng không? Chứ không phải là khó tính lắm. Không khó tính. Không. Bây giờ thì em muốn tìm một nửa yêu thương của mình như thế nào? Cái đầu tiên mà anh Nam vừa nói thì em dư sức, tại vì em là một người cực kỳ thân thiện và rất cởi mở. Bạn em từ người già đến trẻ con, và từ những em bé bị tật nguyền ở Tây Bắc hay là ở bất kỳ đâu em đều tiếp xúc và đều yêu thương họ. Và cái lý do mà em đi du lịch một mình như vậy á là vì trước đây khi là học sinh thì em chỉ biết sách vở thôi, vì em nghĩ đấy là cái con đường duy nhất để mình thay đổi cuộc sống của gia đình mình. Thì em nhận thấy là kiến thức về cuộc sống của mình quá thiếu, và em muốn tự đi để tự cảm nhận những gì mình đã đọc, mình đã nghe, những gì người khác nói. Và khi em đi một mình á thì em mới tương tác được với mọi người nhiều. Khi em đi cùng một bạn trai hay một bạn gái nào đó thì em quá bận bịu với họ thì em không tiếp xúc được với người khác. Và trong cái hành trình đó có rất nhiều lúc cảm thấy cô đơn, có những lúc khóc và cảm thấy mình không hiểu mình đang làm cái gì cả. Nhưng mà em sau cùng thì em thấy là khi mà em cảm thấy là yêu cái đất nước của mình, yêu con người của mình, và gặp ai em cũng có thể hiểu được. Đó là lý do em có thể sống từ Bắc vào Nam hay bất kỳ đâu. Cái coi như bây giờ là bạn đã có rất nhiều những cái vốn sống qua những cái chuyến mà đi du lịch một mình như vậy. Thì bây giờ nhìn bạn này á, cái dáng bạn như là người mẫu đấy. Em cao mét bao nhiêu vậy? 1m69,75 cm. 1m69 mét 70 rồi. Tức là mét 7 rồi đó. Tốt rồi đấy. Em muốn có một mẫu hình lý tưởng như thế nào? Đầu tiên về tính cách là một con người sống cởi mở và có tấm lòng với tất cả mọi người, không có ích kỷ. Nãy anh Nam nói như thế thì em nghĩ anh ấy ok cái này. Một người có ý chí cầu tiến, và hai cái điều còn lại như em nói đó là phải có sự chủ động nhất định trong mối quan hệ với phụ nữ, và phải có gì? Sự chủ động nhất định với chủ động đó, cái điều mà ông với phụ nữ. Chủ động, cái điều mà ông luôn luôn ông khuyến khích các bạn đúng nam rồi. Đó. Đôi khi như thế này, có những bạn nam họ có thể thích một cô gái nào đó hoặc là thấy cô xinh quá, nhưng họ rất là ngại việc nói là ôi hôm nay em xinh thế thì em không muốn một người đàn ông quá nhút nhát hay quá kiệm lời. Và một người chân thành ở đây có nghĩa là nếu trong quá trình tìm hiểu nhau hay sống cùng nhau, nếu mà không yêu thương nhau nữa thì hãy chủ động nói ra, và đừng làm một cái điều gì đằng sau khiến cho cái người nữ hay là người bạn đời của mình cảm thấy bị đau khổ hay là cảm thấy là bị tổn thương ấy. Nãy giờ em nói những điều đó thì anh thấy chàng trai bên đây có đó, anh ấy là một người nhạy cảm, một người cũng gần như là làm quen với giới nghệ thuật rất là nhiều. Anh ấy giao tiếp tốt nè, chủ động nè, rồi cũng lịch thiệp nè ha. Nói chung con người cầu tiến và có gọi là khả năng phát triển kinh tế rất là tốt. Anh nghĩ đây là một người đàn ông của gia đình và một người đàn ông của xã hội luôn đấy. Em rất ấn tượng vì anh có vẻ như là có một chút cái khả năng về nghệ thuật. Em rất thích cái điều đó. Thôi, bây giờ ta hỏi ý kiến người thân, sau đó thì mình sẽ cho hai bạn gặp các bạn gặp nhau đi. Em đi với ai vậy? Em đi với cậu ruột của em, anh trai và bạn. Xin mời nhà gái ạ. Dạ. Rồi xin mời cậu. Xin mời đại diện nhà gái. Anh cầm video đi anh cứ alo đi. Alo. Rồi. Vâng, xin chào anh. Anh cứ ngồi tự nhiên ạ. Vâng, xin chào anh Quyền Linh, xin chào chị Hồng Vân cùng toàn thể quý vị trong trường quay hôm nay. Tôi là Trần Văn Sự, là cậu ruột của cháu Loan. Thì vì bố mẹ cháu ở xa không có tham dự được nên tôi hôm nay đại diện để đến cổ vũ cho cháu. Thì qua phần trình bày trong phần giao lưu giới thiệu, chia sẻ cũng như dẫn dắt của anh chị MC thì tôi thấy giữa bạn Tiến Đạt và Loan đã có những chia sẻ và có những cái mà nó gọi là đồng thuận, có những cái đam mê cuộc sống, rồi những cái gì đó có thể là bù đắp cho nhau hoặc là có những cái gì để hỗ trợ nhau. Thì hy vọng là các bạn có thể sau khi mở rào để xác nhận với nhau một lần nữa trước khi bấm nút để cùng có những cái bước tìm hiểu kỹ hơn. Đây mới chỉ là cái giai đoạn gọi là
khởi động thôi, để còn phải tìm hiểu và dẫn dắt nhau để làm sao có thể là một nửa của nhau dẫn dắt nhau đến bờ hạnh phúc. Thì theo ý kiến của cậu ấy, nhìn nhận thì Doãn Thiết Đạt là một những người đàn ông rất là chững chạc, mình rất là nhận xét như vậy, có cái sự điềm đạm trong của một người đàn ông. Thì cũng xin chia sẻ thêm, thì lúc nãy thì Loan có nói là chia sẻ là đã đi du lịch một mình từ lâu. Loan thì xuất thân từ vùng nông thôn, sinh trưởng trong gia đình cũng là nông dân thôi, thì cái điều kiện mà tiếp xúc với bên ngoài rất là hạn chế. Nhưng mà khi mà cháu tốt nghiệp đại học thì có một sự đột biến thay đổi hẳn, và cháu là một con người rất là cá tính, có thể nói là hơi ngang bướng một chút xíu. Chia sẻ với diễn đàn như vậy, ngang bướng. Điều là thế nào? Lúc nãy cháu nói là đi phượt một mình bằng xe máy từ Hà Nội vào Hồ Chí Minh, cháu giấu gia đình không ai biết hết. Khi mà gia đình biết thì cũng rất là lo lắng, không biết là nó đi như thế thì cái vấn đề an toàn rồi là các cái vấn đề xảy ra dọc đường như thế nào. Thì bản thân tôi thì khi biết được cháu đi như thế thì tôi cũng không có ý là gì, mà rất là động viên cháu. Hãy đi rồi sẽ thấy, vất vả khó khăn mình vượt qua, khi mình đã đến rồi thì mình sẽ tận hưởng những cái gì thành quả mình đã đạt được. Và xin chia sẻ thêm là không những chỉ là Loan đã đi xe máy từ Hà Nội vào Hồ Chí Minh, mà em trai của Loan đi xe đạp từ Hà Nội vào Hồ Chí Minh luôn. Đó là bản lĩnh, cái chia sẻ là cái cảm hứng của người chị đã lan tỏa cho những người khác. Và việc Loan đi như vậy không phải là để đi chơi nó một cách vô bổ, là để khám phá về đất nước Việt Nam như Loan lúc nãy nói, rồi là đi giúp đỡ những người khó khăn, rồi những hoàn cảnh như thế nào. Và đó là lý do Loan đã hơn 20 lần hiến máu nhân đạo. Đó là một hành động rất là quý của tuổi trẻ. Và gần đây nhất thì Loan đã đăng ký với bệnh viện Chợ Rẫy để hiến tạng. Tôi rất là trân trọng và luôn khích lệ cháu, và đó là cái điều tự hào của cháu đối với tôi. Thì không biết bạn Đạt khi nghe chúng tôi chia sẻ như vậy thì có cái cảm nhận như thế nào về một người phụ nữ mà có những cái tính nó hơi ngang, và có những cái tấm lòng cũng như là cái tinh thần đối với trách nhiệm xã hội. Thì ngoài cái việc gia đình chăm sóc, lúc nãy thì là Đạt nói là muốn quan tâm, muốn có một người phụ nữ để mà lo lắng gia đình như vậy. Nhưng mà đối với Loan thì ngoài việc gia đình ra thì có thể nói là về mặt xã hội cũng rất là năng động hoạt bát. Bởi vì nói về gia đình ấy, thì phong cách của con người Nghệ An là tinh thần gia đình, hiếu đạo với bố mẹ cũng rất là tốt. Thì tôi hy vọng là sau khi các bạn dỡ rào tìm hiểu nhau sách hơn nữa thì đó là cơ hội để làm sao mong cho hai cháu được đến bến bờ hạnh phúc. Cảm ơn cậu. Bạn đi với ai? Em đi với cả rất nhiều người thân, có chị con bác ruột này, có em con dì ruột, và rất là nhiều các, ví dụ như là cháu, có cả cháu gọi bằng ông nhưng lại bị nhỏ quá thì không được vào chương trình. Đấy, thì có cả một cậu em làm chủ nhiệm câu lạc bộ sinh viên tình nguyện của khoa quản lý văn hóa, là những đời sau. Ngày xưa là em đời đầu, là những cái bậc tiền bối của các bạn. Thì hôm nay cũng đến để động viên tinh thần cho em, tại vì là bị ế quá lâu rồi nên mọi người cũng mong là anh sớm lập gia đình. Rồi, mời đại diện gia đình nhà trai. Em xin được chào cô Hồng Vân và chú Quyền Linh và cùng toàn bộ tất cả các quý vị khán giả đang có mặt trong trường quay, cũng như là quý vị khán giả đang có mặt trên trước màn ảnh. Em tên là Dương và em có biết anh Đạt qua câu lạc bộ sinh viên tình nguyện. Và anh em quen nhau thì có một cái sở thích, đó là gần như là không một cái chương trình nào tình nguyện hay là hỗ trợ cho các bạn ở trường thì anh Đạt không có mặt. Đó, cái đấy là cái mà em nghĩ là giữa anh Đạt và chị Loan rất là phù hợp với nhau, đều có một tình yêu thương con người. Và cái thứ hai nữa thì về nhận xét qua về tính cách của anh Tiến Đạt thì như những gì mà chị Loan mong muốn về một người đàn ông, về một con trai, thì anh Đạt thì rất có ý chí từ ngày thời sinh viên rồi cho đến bây giờ, là anh luôn luôn là một cái hình mẫu lý tưởng cho các em ở trường hiện tại noi theo, và cũng như là có một cái sự chân thành. Cái tiếp theo là về cái sự chủ động thì chị cũng biết rồi, tại vì anh làm nghệ thuật nên là rất là tự tin và rất là mối quan hệ cũng như là xã giao rất là tốt, giao tiếp rất là tốt.
Đó, về cả ba cái đấy thì đều ok. Còn về chị Loan thì em có thấy là chị là một người cũng rất là cá tính, rất là có ý chí, cũng như là có một cái kiến thức về xã hội cũng như là trong mọi mặt rất là tốt, rất là sâu. Em thấy là cũng khá là phù hợp với anh Tiến Đạt. Thì em mong là sau khi mà hai người mở chiếc cái xe hoa kia lên thì có thể tiến sâu hơn với nhau. Và em mong là sẽ được ăn kẹo của anh Đạt từ sớm, bởi vì em đợi cái ngày này lâu lắm rồi. Sao Đạt, cảm ơn anh trai. Đạt rất là cảm động luôn đó, khóc luôn đó. Mình không bảo là mình đây khóc luôn đấy. Hiện nay thì cảm xúc của Đạt như thế nào? Sao vậy, hạnh phúc quá đúng không? Thấy gia đình hỗ trợ động viên mình nhiều đúng không em? Tại vì là em rất bất ngờ, tại vì là khi mà mời mọi người đến để cổ vũ cho em, mọi người rất nhiệt tình đến. Mà nghe Dương trình bày thì em rất xúc động. Tức là mọi người quý mình đúng không? Rất là thương mình, quý mình. Hôm nay mới là mình nghe được những cái lời rất là thật, mà những cái lời chưa bao giờ mình được nghe đúng không? Hôm nay cả hai gia đình á, nên thấy rằng cậu của Loan cũng rất là tự hào về cháu của mình. Và Loan cũng là một con người cũng rất là tốt, làm tròn trách nhiệm của gia đình cùng với xã hội. Ở đây Đạt cũng là như thế, bạn của Đạt cũng tự hào về con người của Đạt như thế. Một trong một cái câu chuyện mà chúng ta cũng cảm động về cái tình con người với nhau. Và thấy rằng hai bạn rất xứng đáng được mọi người cho một tràng pháo tay. Nào, bây giờ ta hãy ngăn nhò dòng nước mắt cảm động lại. Chúng ta hãy gặp nhau, có thể để cảm nhận tiếp, biết đâu chúng ta lại rơi nước mắt vì hạnh phúc thì sao? Đúng rồi. Nào, chuẩn bị mở rào để những giọt nước mắt đó cho bạn Loan nhìn cũng được mà Đạt. Em khá là run. Không có run. Hơi bình tĩnh. Nãy mở cho lúc Đạt đang khóc đó để Loan nhìn thấy thấy thương lắm. Ủa, anh ấy đã khóc hả? Cô kia là có cá tính đó nha, ít khóc đấy. Wow. Em chào anh. Anh có món quà tặng em. Cảm ơn anh. Em tặng quà Đã cho cao anh. còn mang guốc cao nữa thành ra quá cao. Em tặng anh cây xương rồng. Ý nghĩa của nó là cây xương rồng khi nó đứng một mình hay là nó đứng cùng những cây khác thì nó đều rất là mạnh mẽ. Nó có gai nhưng nó có hoa. Và cái này nó là hình cái móng rồng để tượng trưng cho sự mạnh mẽ của người đàn ông. Em chúc anh cảm thấy tìm được một cái ý nghĩa gì đấy khi nhìn cái chậu cây này. Anh cảm ơn. Rồi mình mở cái quà của Đạt ra luôn đi. Quà của anh gửi tặng em đấy là một bộ chăm sóc tóc. Tại vì là anh có cái tiệm tóc, vì vậy là cái sản phẩm nó rất là ý nghĩa với công việc của anh. Em có thể mở nó ra. Em mở ra đi. Wow. Tất cả những cái sản phẩm này cộng với cả cái lược massage này thì em mỗi lần mà gội đầu xong dùng lược massage thì sẽ thấy sảng khoái. Bộ sản phẩm cũng rất là tốt, hàng sách công ty nhập khẩu chuẩn luôn. Đấy, em yên tâm tại vì là sản phẩm chỉ bán tại salon. Nên là em tìm bên ngoài cũng không có đâu. Cảm ơn anh Đạt rất nhiều, em rất thích. Màu đỏ cũng là màu em thích nữa. Rồi đấy thôi. Mình để củ nã vào đây nè. Rồi đó. Giờ hai bạn ngồi nói chuyện với nhau đi. Mấy chục năm trong cuộc đời chúng ta mới lần đầu tiên gặp mặt đó. Cảm nhận về nhau đi. Nào, Loan quay mặt qua đây. Hãy đối diện với Em nhau. khá là run. Thực sự là em rất có kinh nghiệm trước đám đông, nhưng mà hôm nay em cảm thấy là không có, mình bị run nhiều quá. Cho em hỏi là anh đang sống và làm việc ở đâu ạ? Anh đang sống và làm việc tại Hà Nội. Em thì trước đây em học ở Hà Nội, em học ngoại thương Hà Nội, tức là ngành kinh tế. Thì sau đó em vào đây làm việc 3 năm. Từ bé là em đã định hướng vào Sài Gòn rồi. 2017 thì em lại chuyển ra Hà Nội vì một cái lý do gia đình thôi. Và năm nay thì em quyết định quay trở lại được 6 tháng. Và định hướng của em nó sẽ là ở Sài Gòn. Anh có cái công việc của anh á, ở Hà Nội thì anh có thể chia sẻ một chút được với anh. Em đang muốn hỏi anh là nếu mà anh chuyển công tác vào Sài Gòn thì điều đó có trở ngại gì cho anh không? Thực ra ấy, thì anh đi vào Nam ra Bắc rất là nhiều. Và anh thấy là anh phù hợp ở ngoài Bắc hơn. Anh vào trong Nam này thì bạn bè khi mà đi vui chơi các thứ này kia thì
thì thấy vui thôi, chứ còn để mà cuộc sống anh muốn là cuộc sống nó ở ngoài Hà Nội, tại vì ở nơi đó thì anh đã đi lên học tập và công tác ở đó suốt 16 năm rồi, và anh thấy là cái môi trường đấy mình phát huy được cái khả năng của mình, và nó cũng thấy cuộc sống nó chậm rãi và dễ sống hơn. Ở trong Nam anh thấy cuộc sống nó nhanh hơn, ngay cả em đi đường em cảm giác là xe cộ ở trong Nam người ta cũng đi rất là nhanh, và ở ngoài Hà Nội thì người ta đi từ tốn hơn. Em có cảm nhận được điều anh nói, vì em cũng rất yêu Hà Nội, em cũng yêu Sài Gòn, và em biết là những người ở miền Bắc, ví dụ anh ở Hà Nam thì chắc là anh vẫn có bố mẹ và gia đình ở ngoài Bắc, đúng không anh? Đúng rồi. Nên có nghĩa là anh sẽ không có ý định là sẽ vào trong miền Nam sinh sống, vì là sự nghiệp của mình ở ngoài kia, đúng không ạ? Anh thì bố mẹ sinh 4 người con, anh là út. Chị gái anh thì ở bên châu Âu, một anh nữa ngoài Hà Nội và một anh nữa thì ở trong Sài Gòn này rồi. Và các anh chị thì đều lập gia đình và đều phải có cái trách nhiệm với cả gia đình nhỏ của mình. Và anh thấy là bố mẹ anh thì già, và mình cần phải có cái trách nhiệm nó cao hơn để thay thế những anh chị đang rất là nhiều việc. Đấy. Vâng. Dạ em hiểu. Nói chung đối với em là chữ hiếu là quan trọng nhất. Gia đình em có 2 người, em là đầu và em trai kém 3 tuổi đã lập gia đình. Thì hiện tại em đang làm việc ở Hà Nội cùng với bố mẹ, đi về giữa Hà Nội và Nghệ An đó. Thì em thì định hướng em sẽ ở Sài Gòn. Lý do là thực ra cũng không có lý do gì lớn lắm. Về công việc thì em có thể phát triển ở miền Bắc hay miền Nam đều được, nhưng mà em cảm thấy mình sống happy hơn, vui vẻ và tận hưởng hơn khi mình ở đây. Cũng như là cái tính cách của em á, khi em trở về Hà Nội làm việc thì có rất nhiều người nhận xét là tại sao Loan có thể nói với khách hàng như thế, tại sao em lại chia sẻ những điều như thế. Và có nhiều người còn nói là trông em khá là Tây, thì thực sự là tính cách của em khá là hướng ngoại và có nhiều điểm giống như một cô gái Tây á, về mặt suy nghĩ, muốn là làm hoặc là sẽ không có vì một cái điều gì đó mà mình giấu cái cảm nhận thực của mình ra cả. Thì khi sống ở Sài Gòn thì em không cần phải nghĩ đến những cái điều đó. Em nghĩ gì và em cho rằng điều gì là đúng thì em sẽ thể hiện nó, miễn là nó là đúng đắn và tốt. Thì em cảm thấy mình em dùng cái từ là em tận hưởng được nhiều hơn cuộc sống của em khi em ở Sài Gòn đó, từng ngày những ngày bình thường. Còn nó cũng có những cái trở ngại khi mà em về ra Bắc để thăm bố mẹ thì cũng khá là khó. Thế là hiện tại bố mẹ em đang ở Hà Nội. Vâng, bố mẹ đi về giữa Hà Nội và Nghệ An. Quê em... Quỳnh Lưu là quê của Công Vinh ấy. Dạ đúng rồi. Tại vì là Khánh Chi em Công Vinh là học dưới anh 3 lớp. Vâng, Đại học Văn hóa Hà Nội. Đúng rồi, dạ. Ở học Đại học Văn hóa Hà Nội. Em có biết gì về Hà Nam không? Em biết. Quê hương của Nam Cao có món cá chấm kho tộ rất là ngon. Chuối già, chuối ngự gì đó. Chuối ngự làng Vũ Đại. Vâng. Và cá kho cũng là làng Vũ Đại, đấy là những món mà Tiến Vua ngày xưa. Nhà anh thì không có gần chỗ đó, nhưng nhà anh thì bây giờ là đang gần một cái ngôi chùa lớn nhất Việt Nam, lớn nhất thế giới. Dạ. Đấy, thì hy vọng là nếu mà có bấm nút thì anh sẽ mời em về quê anh để chiêm ngưỡng một cái ngôi chùa nó rất là đẹp, và cảnh quan thiên nhiên ở quê anh rất là đẹp. Quê anh thì nó là vùng bán sơn địa, có nghĩa là một nửa là đồng bằng và một nửa là núi, nên cũng không phải là xuất thân từ một cái gia đình nó giàu có hay vùng quê nó giàu có gì cả. Đấy. Yeah. Em có đi qua Hà Nam. Em ấn tượng vì cái phong cảnh vùng quê Bắc Bộ ấy, nó rất trữ tình, nhất là những buổi chiều mà có khói tỏa ra từ những ngôi nhà thì em rất thích. Rồi mình bỏ qua cái đoạn tả cảnh nha. Mình vô chuyện quan niệm về hôn nhân gia đình của hai bạn đi. Anh hỏi trước đi. Có nghĩa là em muốn lập gia đình từ năm 2017, nhưng tại sao đến bây giờ mà em lại chưa lập gia đình? Vì em chưa cảm thấy tìm được đúng người. Yeah. Có phải là em có khóa khó tính không? Không. Như thế này, khi những người mà người ta thích em á, cái em quan trọng đầu tiên đấy là cái về cái tư duy bản lĩnh của một người đàn ông á. Có nghĩa là ở đây không phải là về tài chính hay kinh tế gì cả. Một người đàn ông mà họ luôn luôn nỗ lực cố gắng phấn đấu thì em cảm thấy là họ thu hút em rất nhiều hơn so với một người có thể là họ học lên thạc sĩ, tiến sĩ và họ thích một công việc nó đều đặn như vậy. Thì cái người đó không gây được cái sự thu hút đối với em. Và
trong cái công việc em á, em thì làm phụ trách về kinh doanh thì em gặp những cái người như thế rất là nhiều. Nhưng hai cái sau họ không có. Cái đặc biệt đó là cái sự chân thành thì không có một ai có cả. Và những người thích em thì cái số 1 của họ ấy, cái bản lĩnh của đàn ông chưa cảm thấy, em cảm thấy thực sự bị thu hút. Em không có mong tìm một người đàn ông mạnh mẽ hơn mình để mình dựa vào hay gì cả, nhưng mà em cần một người đàn ông để mình ngưỡng mộ, để mình sống cùng họ hàng ngày. Chỉ vậy thôi, tức là giá trị về tinh thần. Như em, anh nói người đàn ông này còn cả một cái chuỗi tóc ở Hà Nội, bây giờ nấy có cả tiệm tóc ở thành phố Hồ Chí Minh nữa đó. Bây giờ nấy chưa kể đấy, anh có cơ sở trong thành phố Hồ Chí Minh luôn đấy. Và một người đàn ông mà có cái, vì em tiếp xúc với môi trường kinh doanh nhiều nên cái sự khô khan nó có. Và em nếu mà sống cạnh một cái người mà có một cái suy nghĩ hay là cảm nhận về nghệ thuật đó, thì em rất là thích. Bản thân em cũng có cảm nhận được một chút về cái đẹp. Ví dụ như em nghe một bản nhạc hay là nhìn một bức tranh, em biết được nó đẹp, nó hay ở đâu. Thì cái mà anh có, em nghĩ là anh là cái người có thể là làm cho cuộc sống của em màu sắc hơn. Anh có quan điểm gì về tình yêu, hôn nhân, gia đình không? Ví dụ như bây giờ người ta đang hỏi rất nhiều về cái chuyện sống thử ấy, thì anh nghĩ sao? Anh nghĩ vấn đề đó như thế nào? Anh nghe em nói là em chưa có mối tình nào cả. Là anh thấy là cái quan niệm của em nó khó khăn về tình yêu. Nên là việc mà em hỏi là việc sống thử chắc chắn là chắc là em không bao giờ làm điều đó. Nhưng anh nghĩ là cái việc sống thử ở bây giờ thì nó cũng không phải quá gì khắt khe cả. Với những người mà quan niệm như em ấy, thì người ta sẽ hạn chế ít dần đi. Em có hiểu, ví dụ như là ngày xưa mà ai mà có bầu mà trước khi cưới thì cả làng cả xã người ta đồn ầm lên là cô này là không có chính chuyên, mà ai lại đi ăn kem trước cổng như vậy thứ. Nhưng bây giờ ấy, là những người nào mà có bầu trước là bố mẹ, phụ huynh, tất cả mọi người đều mừng, đón về cái là được trâu lợn nghé luôn. Đấy, là người ta nghĩ thoáng rồi, ngay cả nông thôn thôi. Đấy, nên là anh nghĩ là em hãy thoáng hơn một chút trong qua tình yêu. Vì hiện tại anh đang ở Hà Nội, còn em ở Sài Gòn. Thì anh sắp xếp kế hoạch để chúng ta hẹn hò như thế nào? Em thì không ngại ra Hà Nội vì gia đình em ở ngoài đó. Còn anh thì sao? Em không ngại việc ra Hà Nội thì em cũng chả ngại việc vào trong Nam. Tại vì thực tế ở trong Nam thì em nhìn thấy họ hàng nhà anh, rồi là bạn bè, giới văn nghệ sĩ. Anh vào trong đây là ở nhà ca sĩ Châu Khải Phong mà. Anh ấy đưa chìa khóa, anh ấy đi biểu diễn show, anh để chìa khóa cho anh để ở nhà và để tham gia chương trình. Anh bảo là đấy là tại vì là cái chương trình báo gấp quá nên anh không có hủy được các show của anh đi diễn ở ngoài Bắc. Còn nếu mà không có bận như vậy thì là anh ấy đã đến cổ vũ cho anh rồi. Hôm nay gia đình anh đến đây rất là đông, thì không biết là chắc là mọi người cũng ở ngoài Bắc vào nhiều. Thì em cảm thấy rất cảm ơn gia đình của anh Đạt vì sự có mặt hôm nay. Em còn gì, anh có một bạn là cùng đồng hương với em luôn, người Nghệ An luôn. Và Cường nói là con gái Nghệ An rất tuyệt vời. Anh có thể xứng nghề với em không hả? Đúng là có một bài hát như vậy đấy. Đúng rồi. Anh thấy thế này là hai bạn rất là hiện đại. Ở hai bạn đó có một cái điểm chung là gì? Dễ hiểu nhau và dễ trao đổi với nhau về tất cả mọi thứ. Đây cũng là một chàng trai rất là bản lĩnh ha. Và em cũng là một cô gái cá tính. Chàng trai này có thể hóa giải cái cá tính đó để có thể kết nối lại hai cái trái tim mà đã lâu lắm rồi họ chưa gặp lại nhau. Bây giờ thế này, em trai, thời gian không có nhiều đâu, em bước tới nắm tay cô gái và có thể hát một bài nào đó tặng cô gái và nói lên tâm tư, những cái gì suy nghĩ trong lòng mình với cô gái về tình yêu nha, không nói chuyện làm ăn, không nói chuyện về xã hội nữa. Nào, mời em. Hãy nhìn thẳng vào mắt nhau nói chuyện. Anh thì học về quản lý văn hóa nghệ thuật nhưng không học về chuyên ngành thanh nhạc. Anh học quay phim chụp ảnh, nên là để mà hát thì sẽ là không hay. Nhưng anh nghĩ là trong cái bài hát và lời bài hát đấy thì chứa chan rất là nhiều tình cảm của anh. Thì anh cứ mạo muội hát cho em nghe, rồi không có hay thì đừng có chê anh. Đây bài hát là Tìm Em qua câu dân ca. Anh về tìm, cho em dừng một chút được không? Không, tại vì em đang quên lời. Bài này của Hà Nam. Vâng, bài về Hà Nam, nên cho em xin điện thoại tìm search cái câu đầu tiên.
Anh nói lại câu đó em thì như em có thể gỡ cho anh được. Người trong ban tổ chức cho em xin cái đoạn. Chị không biết bài này chứ không là chị mớm mồi. Dạ. Chị không biết bài này. Chị không biết ạ. Chị không thuộc Tìm em bài này. Vâng. Tìm em qua con đường. Không, tìm em qua câu dân ca. Câu hát. Bài hát tên là Tìm em qua câu dân ca ấy. Đấy, cho anh xem chút. Anh về tìm em qua câu dân ca, con mắt liếc lại. Vâng, ba đứng chờ à? Đúng không chị? Chị không thuộc bài này. À. Rồi. Anh cứ bình tĩnh đi. Đây, nè. Bình tĩnh đi nào. Ok. Anh về tìm em qua câu dân ca, con mắt liếc lại bằng ba đứng gần. Câu hát mời trầu Hà Lam quê ta, duyên dáng thiết tha Phú Lý quê nhà. Câu dân ca có từ bao giờ mà để thương, để nhớ, để đợi, để chờ. Về bến Phù Vân đi trên con đường mới, tìm câu dân ca. Về Bắc Thanh Châu vẫn nghe câu ca lao lòng. Anh sang chợ Bầu tìm mua buồng cao, em qua cầu Hồng Phú, Phú Lý ơi. Câu hát dân ca mà em vẫn hát, châu lay châu tính châu tình. Anh còn son, em cũng còn son. Anh về thưa với mẹ cha, để đôi ta được làm con một nhà, để đôi ta được thành thân vợ chồng. Vẫn nắm tay như thế. Bạn nữ hát đáp lại đi nào. Về Quỳnh Lưu cùng em gì đó, về Xứ Nghệ cùng em gì đấy. Xứ Nghệ chứ nhỉ? Em không hát được nhạc Nghệ An đâu. Em hát bài Con đường hạnh phúc của Thùy Chi ha, em hát một đoạn ngắn thôi. Người yêu ơi, hãy nói con đường anh sẽ qua, và em sẽ chờ, và em sẽ đợi. Dù cho gió mưa giăng kín khiến anh không tìm được thấy đường em, và để em lạc trong đêm tối tăm. Này người yêu ơi, có biết em buồn em lẻ loi, đường đi quá nhiều rồi mà sao vẫn mịt mờ, mà sao vẫn không tìm thấy lối ra con đường hạnh phúc đời em. Giờ em đã biết con đường đó chính là anh. Trời ơi. Tuyệt vời. Rồi, cậu nắm tay ấy, em trai nắm tay đi. Hai người vẫn nhìn nhau. Vẫn nhìn nhau. Nào, hãy nói lên tất cả những suy nghĩ từ đáy lòng của mình với người đối diện đi. Qua cái nắm tay thì em cảm nhận điều gì? Em thấy anh đang rất run. Tay anh rất là ấm. Yeah. Tại vì là mọi người thường nói là những người tay ấm thì rất là tình cảm. Yeah. Anh nghĩ là qua cái nắm tay thì em sẽ cảm nhận một chút về cái tình cảm của anh. Yeah. Em thấy trông anh rất là khôi ngô tuấn tú, gương mặt rất là hiền lành, và đôi mắt, ánh nhìn của anh nó phát ra cái sự mạnh mẽ của một người đàn ông. Yeah. Tuyệt vời. Và trông anh cũng rất là duyên nữa. Và rất là trẻ. Rồi, trở về vị trí các bạn. Yeah. Nếu cô gái không mang giày gót cao thì có thể chúng ta hợp lý đấy. Em là người rất thích đi giày cao gót. Mai mốt đi với bạn trai đi giày xẹp xẹp chút xíu. Ok, bây giờ chúng ta để tay vào nút bấm và chuẩn bị tinh thần. Nói lên trái tim, lời nói trái tim của mình. Nếu các bạn thật sự rung động và xem đây là một nửa mảnh ghép của mình thì đừng ngại ngùng bấm ngay cái nút đó, không chờ đợi gì cả. Nếu cảm giác không phải, không cần bấm, hãy nhường cơ hội đó cho người khác. Chúng ta đang đối diện với người thân, gia đình và hàng triệu khán giả. Hãy làm đúng những cái gì mà trái tim mình mách bảo các bạn nhé. Bấm nút là phải trách nhiệm với nút bấm đó. Chuẩn bị sau 3 tiếng đếm. Em nhờ một chút đâu, em hỏi một câu nữa được không? Hỏi một câu đi em. Hỏi đi. Em nói là em sẽ có
theo chồng ra ngoài Hà Nội không, hay là bắt chồng phải vào trong Nam? Em mới trở lại được 6 tháng. Em đã ra vào 2 lần rồi nên em không muốn, em sẽ ở lại đây. Câu trả lời của em là em sẽ ở lại Sài Gòn. Ok em. Rồi, thôi thì 1, 2 và 3. Hết thời gian. Không bấm. Cả hai không bấm. Các bạn thật là cá tính. Một cô gái cá tính, một chàng trai cũng cá tính. Chúng ta có thể là những người bạn. Yeah. Thật sự chỉ vì lý do địa lý thôi. Em muốn chia sẻ một chút là cái việc mà thay đổi môi trường địa lý để ảnh hưởng đến công việc sự nghiệp nó rất lớn. Em là người đã trải qua điều đó 2 lần. Và khi công việc mọi thứ bị xáo trộn thì cái đời sống, tình cảm, những cái kế hoạch khác nó đều bị chi phối rất nhiều. Cho em nhận xét về anh Đạt, em không thể ngờ rằng là chương trình lại giới thiệu cho em một anh chàng đẹp trai và giỏi giang như thế. Thật sự em cảm thấy rất ấn tượng với anh. Nhưng có lẽ là lý do cho hai cái chúng ta không bấm nút là vì khoảng cách địa lý, chỉ vậy thôi. Và em chúc anh sẽ có nhiều may mắn. Anh hãy luôn yêu và hãy tự tin, sẽ một ngày tình yêu sẽ tìm đến chúng ta. Chúng ta có thể giữ liên lạc qua Facebook hay là Zalo và nói chuyện với nhau, cùng chia sẻ với nhau. Và khi anh vào đây công tác thì đừng ngại ngần gọi cho em. Okay. Yeah. Chúc anh thật là nhiều năng lượng và nhiều niềm tin yêu và trong cuộc sống nha. Thật tiếc nha, anh không biết nói sao. Hãy mở lòng mình ra nữa, hãy cho chúng ta một cơ hội. Anh nghĩ rằng là không có gì nó hoàn chỉnh cả. Chúng ta suy nghĩ như thế, nhưng khi có tình yêu rồi, có sự thăng hoa trong tình yêu rồi, đã có yêu nhau rồi thì không ngại đường xa, có thể thay đổi cuộc sống tất cả mọi thứ. Các bạn biết không, khi tình yêu đó đến, khi hạnh phúc nó tràn ngập vào trong người chúng ta không biết nơi đó là nơi nào cả. Nơi nào có hạnh phúc, nơi đó có chúng ta. Theo anh nghĩ một chút cô gái hãy mở lòng một chút xíu nữa. Theo anh nghĩ chàng trai cũng đừng cứng nhắc trong câu chuyện đó nữa. Bởi tôi biết bạn ra vào thành phố Hồ Chí Minh cũng rất là dễ. Và cô gái cũng có thể ra Hà Nội nếu như chúng ta yêu nhau, hạnh phúc bên nhau. Đừng cứng nhắc trong tình yêu các bạn nhé. Tôi chỉ có đơn giản một câu như thế thôi. Đừng cứng nhắc trong tình yêu, hãy cho mình một cơ hội. Rồi, đó là quyền quyết định các bạn. Tôi tôn trọng điều đó. Vâng, thì Vân nghĩ hai bạn này có một cái chọn lựa như thế là chính xác. Thực sự đối với hai bạn, bởi vì Vân biết bạn Đạt, sự nghiệp của bạn Đạt, công việc của bạn Đạt ở ngoài Bắc rất là thuận lợi, rất là thuận lợi luôn đó. Còn với bạn Loan ở đây cũng vậy. Khi mà bạn nói cái câu này, khi mà bạn sống ở trong Nam, bạn được sống tận hưởng nhiều hơn và sống hết với cái tính cách của bạn. Bởi vì người miền Nam là có làm sao nói vậy người ơi. Mà bạn là tính cách của bạn là như thế. Còn miền Bắc mình là phải đón ý, phải rào trước đón sau, phải kính kẽ. Đó là chính cái cơ hội mà các bạn đã mất đi. Tại sao ta không xử lý mềm dẻo chút xíu? Chúng ta hãy tạo cho nhau cơ hội đi. Biết đâu được, cái gì cũng thể thay đổi cả. Trên trái đất này không có gì là không thể thay đổi cả. Nhưng mà vấn đề ở đây á, là hai tính cách đó là các bạn sẽ khác nhau. Tại vì Vân biết bạn Đạt là người kính kẽ, người gọi là rất là nền nã ông bà mình như thế nào. Thành ra là hai bạn giải quyết như vừa rồi tôi thấy là hoàn toàn chính xác. Tôi thấy và không Loan chính xác. rất là cởi mở. Tôi lại khác với bà mối, tôi thấy không chính xác. Em chỉ thấy tiếc là tại sao em không có gặp anh ở Hà Nội nhỉ? Vì em đi khắp nơi ở Hà Nội. Thực ra thì salon của anh ở 38 Nguyên Hồng thì gần Đại học Ngoại thương, rất gần Đại học Ngoại thương. Em làm việc ở Vincom Nguyễn Chí Thanh suốt hơn 2 năm. Không có chuyện nữa. Và em rất hay đi mua đồ. Với nhau nữa. Các bạn rất hợp với nhau, nhưng tại sao không cho nhau một cơ hội lại cứng nhắc trong tình yêu như thế? Tôi sao là người đứng ở giữa đây không cho các bạn nói chuyện nữa. Tôi tiếc cho hai bạn lắm. Thì bây giờ các bạn còn liên lạc với nhau mà. Tôi rất sau mong này muốn mà hai bạn bấm nút. Bởi vì hai người này rất là thông minh. Hai người này rất là có thể hai các bạn sẽ tạo nên một cái điều gì đó bất ngờ trong tình yêu. Tôi mong là như thế. Rồi, cảm ơn các bạn đã tham gia một câu chuyện mà chính ông Mai rất là tiếc. Và tôi vẫn mong muốn các bạn có một cái kết rất là đẹp với nhau. Tôi nghĩ là như vậy. Rồi, cảm ơn các bạn đã tham gia chương trình. Đây là những món quà chúng tôi gửi tặng các bạn.
Đạt nó biết nó gặp tôi Đây. mà nó không cho tôi cái dầu này. Phần quà Em có phần quà Em với anh đứng, cho gần chị nhau. Hồng Vân và anh Quyền Linh, nhưng ban tổ chức không cho đưa trên sân khấu. Vậy Vâng, à. đây lại mang tiếng em quá. Em cũng có món quà cho hai MC ở. Chị giỡn đó nha. Đây. Chị đùa đấy. Đây là đi phượt Cầm nè, cái cô gái đi. rất thích cái này. Đây, đúng rồi. Đây, đi phượt. Này là cực kỳ hợp với Hai- em đó Loan. Cũng có thể đi phượt nha, Đạt nha. Vâng, cảm ơn. Hai người rất là thông minh, rất Đúng là rồi. hiện đại. Nào. Đó. Đây là món Đấy, quà ôm trước đi. máy lọc không khí Toshiba gửi tặng các bạn. Còn gì nữa không? Hết rồi. Rồi, đây. Có chừng Hãy giữ cho nhau một kỷ niệm thật đẹp, hãy giữ cho nhau tất cả những gì mà đã trải qua một thời gian rất ngắn. Tôi nghĩ rằng rất là ấn tượng ngay cả với chúng tôi nữa. Và tôi chắc chắn là các bạn sẽ nhớ những lời nói ngày hôm nay, và đôi khi các bạn sẽ nhớ nhau đấy. đó. Anh Đạt hãy làm bạn với em ha. Nhiều khi- Tại vì em muốn anh là dù thế nào đi nữa hãy tin ở tình yêu, vì đó là điều đẹp đẽ nhất trong cuộc sống của chúng ta. Nó sẽ làm cho anh cảm thấy hạnh phúc, và nếu mà anh cứ kiên trì với điều đó thì một ngày may mắn sẽ đến với anh với một Anh nghĩ Cô là cũng thế đấy cô ạ. Rồi. Cô cũng phải được kiên trì với tình yêu đấy. Mỗi người đi một đường đi. Hai người tay không đi vô. chung một đường được rồi. À. Nào em Đó. gái, đi bên kia. Của nã nhiều quá. Đây. Dạ. Ai... Tình yêu có thể chúng ta sẽ thay đổi bằng nhiều cách. Tình yêu là một phép màu, tình yêu là rất là nhiều màu sắc. Chúng ta có thể xử lý bất kỳ trong tình huống nào nếu thật sự chúng ta có cảm xúc với nhau. Chỉ trừ khi chúng ta không có cảm xúc với nhau thì không điều gì có thể thay đổi cả. Thì vấn đề là chỗ đó đó Linh. Tôi thấy rằng thôi chúng ta Thôi, sẽ bàn thì chuyện này thôi, sau nhé. Thôi, sau đi. Rất tiếc, tôi tiếc lắm các bạn, thật sự. Ôi, giá như phải để hai bạn ấy nói chuyện lại từ đầu. Nếu giá như có nhiều thời gian, chúng tôi sẽ khuyên các bạn ấy nên bấm nút. Dù sao thì câu chuyện cũng đã xảy ra rồi các bạn. Ngày hôm nay sẽ có hai câu chuyện, hai màu sắc khác nhau, hai cách diễn giải khác nhau. Và cuối cùng thì tôi chỉ mong rằng tình yêu sẽ sớm đến với những cặp đôi. Cho dù có bấm nút hay là không bấm nút, hẹn hò là phải có cảm xúc. Có cảm xúc thì người ta bấm nút, còn không cảm xúc thì không cần bấm nút. Đó là những gì chúng tôi muốn trao đổi tất cả quý vị các bạn.